Cổ Trang xin chào quý vị. Triệu năm rồi, ta kiếm tiền vẫn còn sống. Ngươi đừng phí công vô ích, Lý Quân Dạ. Nguồn gốc quỷ dị không thể diệt, dù là thần tôn cũng sẽ nhiễm quỷ dị. Thần phục quỷ đạo, cửu giới này nên thuộc về dị ma giới ta. Diệt ngươi chính là ngày cửu giới Vĩnh Dạ giáng lâm. Muốn diệt sư huynh ta, trước xem kiếm trong tay ta có đồng ý không? Sư muội, muội tránh ra, đừng để bị khí ba của ta làm bị thương. Ba người phế vật các ngươi cũng dám kêu gào trước mặt bản tôn. Triệu năm rồi, cũng đến lúc nên để các người biến mất rồi. Ngươi một mình muốn diệt Tam Đại Đế Tiên ta. Thiên Địa Huyền Tông, Vạn Bản Căn, Quảng Tú ức kiếp, chứng vô thần thông. Lý Quân Dạ, ngươi đang làm gì vậy? Sức mạnh thật mạnh. Hắn lại đang đốt cháy đại đạo. Hắn muốn lọc thạch câu phần. Cho ta diệt. Ngươi còn chờ gì nữa? Đương nhiên là chờ các ngươi nhau chết. Sư muội, muội. Mấy ngàn năm rồi, cuối cùng cũng đợi được ngày này. Các ngươi đều chết hết đi. Chủ nhân cửu giới này nên đến lượt ta rồi. Muội thật sự có thể giết ta sao? Quả nhiên là vạn cổ thần tôn. Kim thân vì chết, ngươi lại có thể trùng sinh. Lý Quân Dạ, dù truy về ngàn năm trước, xuyên qua chân trời, ta cũng phải diệt cỏ tận gốc ngươi. Liên tổ liệt tông ở trên. Lý Quân Dạ vô đức vô tài, đan điền vỡ nát, dầu hết đèn tàn. Từ hôm nay, bãi Lý Quân Dạ vị thế tử, do Lý Hạo Dương kế thừa. Chư vị tộc nhân có ý kiến gì không? Phải bãi. Bãi xuất Lý Quân Dạ. Muốn bãi con ta, các người còn chưa có tư cách. Quân Dạ, con thế nào rồi? Mau tỉnh lại Quân Dạ. Lý gia muốn thành thánh, loại phế vật này sao có thể thành thế tử? Chỉ có Lý Hạo Dương mới là hy vọng tương lai của Lý gia chúng ta. Con ta còn chưa chết, chỉ cần ta còn một hơi, ta tuyệt đối không đồng ý bãi chót. Lý Quân Dạ ý đồ làm dơ bẩn Tô Mộng Vũ, còn bị đệ tử Thiên Vũ Tông bắt gà đánh thành phế vật, làm ra chuyện như vậy, khiến Lý gia ta mất hết mặt mũi. Còn mặt mũi nào thành thế tử? Phải bãi. Đừng quên Tô gia và quan hệ của Thiên Vũ Tông, ai chọc vào Thiên Vũ Tông đều là diệt môn. Không bái chốt hắn, làm sao ăn nói với Thiên Vũ Tông đây? Ta lại trùng sinh về thời niên thiếu. Năm đó Tô Mộng Vũ cấu kết Phương Thiên Hàn hãm hại ta, phế đan điền ta, diệt Lý gia ta. Sau đó còn có sư muội phản bội, giờ ta sống lại một đời. Các người những kẻ tiểu nhân này, món nợ này chúng ta từng người tính. Sao có thể? Quân Dạ, con cảm thấy thế nào? Các người đám nhu nhược nhát gan này, một Tô gia nhỏ bé cũng có thể dọa các người vỡ mật. Ban đầu Tô gia chỉ là xưng diệt tam lưu gia tộc, nếu không phải Tô Quy Hải cầu ta đính hôn với Tô Mộng Vũ, Tô gia có thể trỗi dậy trong mấy năm nay sao? Tô gia muốn dẫm lên đầu Lý gia chúng ta, thật là si tâm vọng tưởng. Lý Quân Dạ, người ăn nói ngông cuồng gì vậy? Sau lưng Tô gia là Phương Thiên Hàn, chính là Thiên Vũ Tông, chúng ta lấy gì chống lại? Ngươi mới là tội nhân của Lý gia, dù ngươi tỉnh lại, bây giờ đan điền ngươi bị phế, cũng chỉ là phế vật. Ngươi có tư cách gì ở đây Vinh Hoang? Ta là Lý gia thế tử, đã ta chưa chết, ta tự nhiên sẽ tìm Tô gia rửa sạch oan khuất, tìm Phương Thiên Hàn báo thù. Khi nào đến lượt ngươi, ở đây quyết định bãi chót. Quân Dạ, con của Nhiên bị oan. Tộc trưởng, người muốn vì tư dục mà không màng lợi ích của cả gia tộc. Thiên Vũ Tông sau lưng Phương Thiên Hàn vốn dĩ không phải chúng ta một Lý gia nhỏ bé có thể đắc tội. Nhị trưởng lão nói không sai, chỉ có Hạo Dương nhà ta thành thế tử, vào Thiên Vũ Tông, Lý gia ta mới có thể ở Xuân Diệp Thành lần nữa đứng vững. Nếu không, Lý gia chúng ta nguy rồi. Lý gia có các ngươi những kẻ tiểu nhân này, xem ra bại vong có nguyên nhân rồi. Thằng nhãi danh cuồng vọng,
Lý gia ta sợ là bị ngươi chiêu đến họa diệt thân. Cục diện Lý gia bây giờ còn không phải vì ngươi cái thứ hỗn trướng này gây ra. Nếu không phải ngươi ý đồ làm nhơ bẩn Tô Mộng Vũ, Lý gia chúng ta sao đến nỗi này? Các người luôn miệng Vũ An con ta làm nhơ bẩn Tô Mộng Vũ, ai có thể chứng minh tất cả? Ta có thể chứng minh. Ta có thể chứng minh. Tiểu Vũ, chuyện này có phải có hiểu lầm gì không? Hiểu lầm. Lý quân giả, nếu người sống lại rồi, vậy ta cho ngươi một cơ hội, trả lại danh dự cho ta. Lý quân giả, người ta Tô gia đây là điện tình cũ, cho ngươi cơ hội nắm chắc lấy. Đúng vậy. Mau quỳ xuống xin lỗi Tô cô nương. Quỳ xuống. Tô Mộng Vũ, kẻ xấu như cô còn xứng có danh dự. Gia tình của cô và Phương Thiên Hàn bị ta bắt gặp, lại còn Vũ An ta, muốn giết ta diệt khẩu. May mà ta sống sót. Cô bây giờ còn mặt mũi ở đây nói danh dự. Ngươi còn muốn Vũ An ngược lại, ngươi muốn chết sao? Quỳ xuống, còn không quỳ xuống. Chi bằng ta nói chi tiết ra xem ai Vũ An ngược lại. Tô Mộng Vũ, hai người các ngươi đang làm gì vậy? Bị hắn phát hiện rồi, phải làm sao đây? Còn không đơn giản sao? Vũ An ngược lại là được. Ngươi đi trước đi, đợi hắn tỉnh lại ta sẽ kêu cứu. Nói hắn làm nhơ bẩn ta, ngươi lại dẫn người xông vào. Anh hùng cứu mỹ nhân. Ngươi nói bậy. Thật là chứng nào tật đấy, còn dám bôi nhọ ta. Ta Tô Mộng Vũ tuyên bố hủy hôn và công bố chân tướng cho toàn thành. Xem bọn họ tin ta hay tin tên dâm tặc ngươi. Lý gia các người cứ chờ, danh dự tổn hại, giáng xuống vị trí cuối cùng đi. Tô gia các người quá đáng. Lúc đầu là cha ngươi, Tô Quý Hải cầu xin ta đính hôn. Bây giờ các người không chỉ Vũ An con ta, còn phế đan điền của con ta. Bây giờ lại đến hủy hôn sỉ nhục Lý gia ta, sợ cho rằng Lý gia ta dễ bắt nạt sao? Ta không cần chứng minh bản thân. Hôm nay ta chính thức thông báo, từ hôm nay trở đi, Tô gia cứ chờ bị diệt môn đi. Quá đáng. Ngươi nói gì? Ngươi muốn diệt Tô gia? Đan điền của ngươi phế rồi, có phải đầu óc cũng hỏng rồi không? Ta nói cho ngươi biết, Tô gia đã không còn là cái thế gia hạng ba kia nữa rồi. Bây giờ hoàn toàn có cơ hội đối đầu với Lý gia các ngươi. Ngoài ra, ta nói cho ngươi một tin nữa, ta sắp trở thành đệ tử nội môn của Thiên Vũ Tông. Lý gia các ngươi chỉ có thể bị Tô gia ta dẫm dưới chân, hiểu không? Tô cô nương, nói thật chứ? Chuyện này có thể nói đùa sao? Chuyện này còn phải cảm ơn Phương sư huynh của ta. Đệ tử nội môn của Thiên Vũ Tông đó, thành tựu sau này phi thường. Ta ngay cả Thiên Vũ Tông còn không để vào mắt, huống chi Phương Thiên Hàn cái đồ rác rưởi. Ngươi, hỗn trướng, ngươi nói gì? Ngươi cái nghiệt xúc này, dám mắng đệ tử Thiên Vũ Tông, ngươi không muốn sống nữa à? Lý Quân Dạ, ngươi to gan thật. Vậy mà ngay cả Thiên Vũ Tông cũng dám vũ. Nếu lời này đến tai Thiên Vũ Tông, tùy tiện phái một cường giả đến, cũng có thể diệt Lý gia ngươi mấy lần. Lý Quân Dạ, ngươi cái nghịch tử, đến nước này ngươi còn dám ăn nói ngông cuồng, mang đến tai họa cho Lý gia. Lý Quân Dạ cái đồ phế vật này ở lại Lý gia, chỉ mang đến tai họa cho Lý gia thôi. Ta khuyên các người, tốt nhất mau chóng đuổi Lý Quân Dạ ra khỏi Lý gia, nếu không một ngày nào đó, Thiên Vũ Tông nổi giận sẽ diệt Lý gia đó. Tộc trưởng, Lý Quân Dạ hành vi như vậy, mang đến nguy cơ diệt tộc cho gia tộc. Xin tộc trưởng đuổi Lý Quân Dạ ra khỏi Lý gia, để tỏ lòng kính trọng với Thiên Vũ Tông. Xin tộc trưởng đuổi Lý Quân Dạ ra khỏi Lý gia, đuổi khỏi Lý gia, đuổi khỏi Lý gia. Các người, Lý Quân Dạ, người thấy chưa? Đây chính là thực lực, trước thực lực tuyệt đối. Chỉ cần một cái uy danh cũng có thể khiến Lý gia các người sợ hãi như vậy. Ngươi còn dám khoác lác không? Ngươi bây giờ quỳ xuống dập đầu nhận lỗi. Việc khiêu khích Thiên Vũ Tông, ta tạm thời bỏ qua chuyện này. Dập đầu. Cô nói. Lý Quân Dạ, Tô cô nương cho ngươi cơ hội rồi. Ngươi còn không mau quỳ xuống, dập đầu làm theo. Tô cô nương rộng lượng, muốn giữ lại mạng cho ngươi, ngươi nên cảm ơn đội ơn. Mau quỳ xuống dập đầu. Nếu không dù Tô cô nương tha cho ngươi, người Lý gia chúng ta cũng sẽ không tha cho ngươi. Lý Quân Dạ, quỳ xuống đi, ngươi không có lựa chọn. Muốn ta quỳ? Dựa vào cô xứng sao? Lý Quân Dạ, Hạo Dương đến rồi, đồ hỗn trướng, dừng tay cho ta. Ngươi nói dừng tay là dừng tay sao? Ngươi là cái thá gì? Nếu ngươi giết Tô cô nương, Thiên Vũ Tông nhất định sẽ không bỏ qua. Đến lúc đó Lý gia chúng ta chỉ có thể bị diệt tộc. Ngươi tưởng ta thả Tô Mộng Vũ là xong chuyện sao? Thật ngây thơ. Lý Quân Dạ, nếu ngươi dám giết ta, ta sẽ diệt tộc ngươi. Quân Dạ, đừng kích động. Hôm nay ta không giết cô, về nói với Tô Quý Hải. Tô gia hoặc là quỳ xuống trục tội, hoặc là ta giết đến tận cửa, diệt tộc. Cút. Lý Quân Dạ lại dám động vào ta, ngươi cứ chờ bị diệt tộc đi. Xong rồi, Lý gia ta sợ là thật sự gặp đại họa rồi. Lý Quân Dạ, ngươi đồ hỗn trướng, ngươi biết ngươi gây ra đại họa cỡ nào không? Đắc tội Tô gia, coi thường Thiên Vũ Tông, bọn họ nhất định sẽ diệt Lý gia ta. Ngươi không xứng làm thế tử, càng không xứng ở lại Lý gia.
Xứng hay không không phải do ngươi quyết định. Ngươi không phải muốn phế vị trí thế tử của ta sao? Được, ta cho các ngươi một cơ hội. Theo tộc quy, ai muốn trở thành thế tử thì phải chiến thắng ta. Quân Dạ, không được. Lý Hạo Dương, người dám không? Một kẻ đan điền bị phế cũng dám thách đấu ta. Được, ta chấp nhận thách đấu của ngươi, nhưng phải là thách đấu sinh tử. Cái gì? Thách đấu sinh tử? Hạo Dương đây là muốn triệt để làm cho xong chuyện. Vốn chỉ muốn dạy dỗ ngươi một chút. Đã ngươi muốn chết, vậy ta đành thành toàn cho ngươi. 7 ngày sau, ngươi và ta trên lôi đài vừa phân cao thấp, cũng quyết sinh tử. 7 ngày, ta không có kiên nhẫn như vậy. Đã ngươi muốn chết sớm như vậy, vậy ta thành toàn cho ngươi. 3 ngày, được. Vậy 3 ngày, ta sẽ mang xác của ngươi đến Tô gia tạ tội. Đến lúc đó, ta sẽ trở thành người bảo vệ Lý gia. Con ngươi là tội đồ của Lý gia. Vậy cứ chờ xem. Phụ thân, chúng ta đi. Ba ngày sau, Lý Quân Dạ phải chết. Nếu không chúng ta không thể ăn nói với Tô gia, càng không thể ăn nói với Thiên Vũ Tông. Hạo Dương, lần này, người có cơ hội tốt, trở thành thế tử, phải chém giết Lý Quân Dạ, vĩnh trừ hậu họa. Giết hắn, dễ như trở bàn tay. Người có nắm chắc vào được Thiên Vũ Tông không? Chuyện đó còn không dễ như bỡn. Trước khi giao chiến với Lý Quân Dạ, ta nhất định có thể thức tỉnh Nguyên Linh Thánh Thể. Đến lúc đó, Lý Quân Dạ hắn nhất định sẽ trở thành bàn đạp của ta. Hạo Dương, con thật sự có thể thức tỉnh Nguyên Linh Thánh Thể. 3 ngày sau, các người sẽ biết là thật hay giả. Con ta, của nhiên phi phàm. Nếu Hạo Dương thức tỉnh Nguyên Linh Thánh Thể, tin tức truyền đến tai Thiên Vũ Tông nhất định sẽ tự mình đến mời Hạo Dương nhập tông. Đến lúc đó, Lý gia ta còn ai dám khinh. Đến lúc đó, toàn bộ xưng diệp thành Lý gia ta độc bá, dù là Tô gia cũng phải cúi đầu thần phục chúng ta. Chờ ngươi, tin tức thức tỉnh Nguyên Linh Thánh Thể công bố với mọi người, để toàn bộ xưng diệp thành các đại thế gia đến xem, chứng kiến khoảnh khắc huy hoàng của con. Quân Dạ, con quá kích động rồi. Bây giờ đan điền của con bị phế, làm sao là đối thủ của Lý Hạo Dương? Phụ thân, con dám làm vậy, tự nhiên là có cơ sở. Quân Dạ, vạn vạn không được mạo hiểm. Bây giờ ta sẽ đưa con rời khỏi Lý gia, con đi càng xa càng tốt. Phụ thân, tin con. 3 ngày sau, con nhất định thắng. Lần này, con tuyệt đối sẽ không trốn nữa. Con muốn cho lũ kiến này thấy cái gì gọi là kẻ mạnh thật sự. Sao con ta như biến thành người khác vậy? Bây giờ ông trời cho ta sống lại một đời, ta nhất định khiến các người trả giá. Còn có ngươi, sư muội. Lý Quân Dạ, đợi ta thành thánh, chính là ngày diệt nguyên thần của ngươi. Ta muốn giết tên Lý Quân Dạ vô lại đó. Mộng Vũ, sao vậy? Chẳng phải con đã tử hôn với Lý gia rồi sao? Hiếp con à? Lý Quân Dạ phế vật kia lại dám động thủ với con, còn lớn tiếng muốn diệt Tô gia. Ngay cả Thiên Vũ Tông cũng dám sỉ nhục, đơn giản là đáng chết vạn lần. Cái gì? Thật là vô lý. Hắn Lý gia thật sự muốn diệt tộc sao? Con sẽ báo chuyện này cho Phương sư huynh. Chuyện Lý gia coi Thiên Vũ Tông ra sao? Lý gia cứ chờ bị diệt tộc đi. Tộc trưởng vừa nhận được tin Lý Quân Dạ và Lý Ngô Dương sẽ 3 ngày sau quyết một trận sống mái vì vị trí thế tử. Nếu như Lý Quân Dạ chết, Lý gia đến Tô gia tạ lỗi thần phục, vậy thì cho Lý gia một con đường sống. Thiên địa vô cực, càn khôn tá pháp, hỗn độn thánh thể triệt để thức tỉnh rồi. Lý Hạo Dương, người chết chắc rồi. Dị tượng à? Lại là dị tượng trăm năm có một. Cảm tạ trời cao chiếu cố Lý gia. Chúc mừng đại trưởng lão, Hạo Dương cuối cùng cũng thức tỉnh rồi, trở thành người được chọn. Sau này nhất định tiền đồ vô lượng. Lý gia có Hạo Dương, nhất định có thể trở thành xương diệp thành, thậm chí Thiên Huyền Quốc đệ nhất thế gia. Ta đã thức tỉnh Nguyên Linh Thánh Thể, không ngờ lại có thể gây ra thiên địa dị biến. Xem ra ta Lý Hạo Dương nhất định phải vấn đỉnh đỉnh phong, trở thành người trấn áp đương thời, thiên chi kiêu tử. Lại là thiên địa dị tượng. Chẳng lẽ Lý Hạo Dương của Lý gia quả thật bất phàm như vậy, lại có thể dẫn tới thiên địa dị tượng? Lý Hạo Dương của Lý gia này chẳng lẽ thật sự là người được chọn? Quân Dạ, mấy ngày nay con đi đâu vậy? Lý Hạo Dương lại đột phá rồi, còn dẫn tới thiên địa dị tượng. Bây giờ cả xương diệp thành đều biết hết rồi. Bây giờ con nhất định không phải đối thủ của hắn. Đồ đạc ta đã thu dọn cho con, mau đi đi. Hắn dẫn tới thiên địa dị tượng, ra còn ai nữa? Trận chiến giữa con và Lý Hạo tuyệt đối không được tham gia. Đừng lãng phí thời gian nữa, mau đi đi. Muốn đi
Không có cửa đâu. Người ngã xuống trên lôi đài ngày mai nhất định là Lý Hạo Dương. Đến nước này, con còn dám mạnh miệng. Hạo Dương, bây giờ gây ra thiên địa dị tượng, là người được chọn. Người lấy gì mà đấu với hắn? Không hay rồi. Không hay rồi, có chuyện rồi. Liễu Mộ Tuyết của Thiên Huyền Học Viện đến thách đấu người được chọn, Lý Hạo Dương. Đây chính là đệ nhất thiên kiêu của Thiên Huyền Học Viện. Liễu cô nương giá lâm, có chỗ tiếp đón không chu đáo mong thứ lỗi. Liễu cô nương mời vào, ta bị thiên địa dị tượng thu hút, chỉ tìm Lý Hạo Dương một trận chiến. Liễu cô nương, tại hạ chính là người được chọn. Lý Hạo Dương, khí tức phù phiếm, căn cơ bừa bộn, thật khiến người ta thất vọng. Thôi bỏ đi không so nữa. Cô nương, chẳng lẽ sợ rồi sao? Đó là vì thứ người luyện không ra gì cả. Lười đánh với ngươi, người nhóc còn bớt xen vào. Liễu cô nương, chưa đánh đã sợ, chẳng lẽ bị khí của nguyên linh thánh thể của tại hạ làm kinh sợ? Cô nương đừng hoảng sợ, cô và ta so tài chỉ điểm đến là dừng, nhất định sẽ không để cô nương bị thương. Người chắc chứ? Ta đường đường là người được chọn, nhất ngôn cửu đình. Hơn nữa, bổn công tử sao có thể không hiểu thương hoa tiếc ngọc? Biết đâu nhân cơ hội này, cô và ta quen biết, đến lúc đó kết thành lương duyên, trở thành một đoạn giai thoại thì sao? Cô nói xem có đúng không? Người nhắc con cười cái gì? Bớt làm trò hề ở đây đi, cút ngay. Ta là thế tử Lý gia. Ta đang ở đâu? Ngươi quản được sao? Ngươi là... Liễu cô nương không biết đó thôi. Đây là tên ngốc, Lý Quân Dạ, vốn là thế tử Lý gia, nhưng toàn tính làm nhục Tô Mộng Vũ, con gái Tô gia, bị Phương Thiên Hàn, đệ tử Thiên Vũ Tông bắt gặp, đánh thành tên ngốc. Sau khi bị phế không những không hối cải, mà còn cuồng vọng vô cùng. Hắn phẩm hạnh ra sao? Nhưng người nói hắn thành tên ngốc, đan điền vỡ nát không thể tiếp tục tu luyện. Không phải tên ngốc thì là gì? Đúng vậy, Liễu cô nương không biết đó thôi. Tên ngốc này không những không hối cải, mà còn dám cùng Hạo Dương quyết một trận sống mái. Hôm nay, cho dù là ngày cuối cùng của hắn trên đời này. Lý Quân Dạ, loại dâm tặc hạ tiện như người cút ngay, để khỏi làm bẩn bắt Liễu cô nương. Sau ngày mai, ta sẽ tìm người quyết chiến. Tốt, Liễu cô nương thật sảng khoái. Đợi ngày mai ta diệt Lý Quân Dạ, sẽ tìm cô nương thảo luận nhân sinh. Loại ngốc này còn muốn làm thế tử, Lý gia thật mù mắt. Cười đi, cho ngươi cười ngày cuối cùng, ngày mai có mà khóc. Hạo Dương, hôm nay là trận chiến đầu tiên sau khi còn thức tỉnh nguyên linh thánh thể. Phải cho tất cả mọi người thấy được thực lực của con. Yên tâm, ta sẽ cho tất cả mọi người thấy được sự mạnh mẽ của Thiên Tuyển chi tử. Tộc trưởng, sao Lý Quân Dạ vẫn chưa tới? Chắc sợ quá chạy rồi. Thời gian chưa tới, các người vội đi đầu thai lắm sao? Thời gian chưa tới, các người vội đi đầu thai lắm sao? Kéo dài thêm nữa, cũng không tránh khỏi kết cục phải chết. Lý Quân Dạ vẫn chưa xuất hiện, chắc là sợ rồi. Hạo Dương dù sao cũng là Thiên Tuyển chi tử, Lý Quân Dạ không dám đến cũng là bình thường. Nhưng không thấy được thực lực thật sự của Hạo Dương, có chút không cam tâm. Đến giờ này rồi, Lý Quân Dạ vẫn chưa xuất hiện, chắc là không dám đến rồi. Mồm mép ai trả được. Nếu thật sự là trận chiến sinh tử, Lý Quân Dạ hôm nay chỉ là một tên ngốc, chắc chắn là chạy rồi. Hôm nay là so hay không so đây? Lý Quân Dạ đến giờ vẫn chưa xuất hiện, chắc chắn là sợ tè ra quần không dám đến rồi. Dù sao cũng là phế nhân, dám thách thức Thiên Tuyển chi tử, người gây ra dị tượng trời đất, sao có thể không sợ? Tộc trưởng, mau thúc giục đi, chớ nóng vội. Lý Quân Dạ đó, có lẽ là đi mua quan tài cho mình rồi. Một người sắp chết thôi. Mọi người, chờ thêm chút nữa thì sao? Người đoán đúng rồi. Ta đúng là đi mua quan tài. Nhưng cái quan tài này, ta tặng cho các ngươi. Ảo giác. Cái quan tài này ngươi giữ lại mà dùng đi. Đây chính là thực lực của Thiên Tuyển chi tử, tức thật hùng hậu. Quả nhiên là mở mang tầm mắt, không uổng công đến một chuyến. Thực lực của Hạo Dương như vậy, giết Lý Quân Dạ dễ như trở bàn tay. Hạo Dương, giết hắn đi. Ngươi còn gì di ngôn thì mau nói đi. Nếu ta ra tay, ngươi sợ là không còn cơ hội mở miệng nữa đâu. Ngươi nên nói di ngôn là người mới đúng.
Lý Quân Dạ, chịu chết đi. Đây là sức mạnh của Thánh Linh bộc phát sao, thật đáng sợ. Chúng ta tu luyện thêm 100 năm cũng không bằng. Xong rồi, Lý Quân Dạ chịu một quyền này chắc là đến càn cũng không còn. Quân Dạ, chuyện gì thế này? Không thể nào, luyện khí cảnh tầng 3 còn mạnh hơn cả Lý Hạo Dương, không thể nào. Sao hắn có thể là luyện khí cảnh tầng 3? Làm tốt lắm, Quân Dạ. Ta tưởng người giỏi lắm, hóa ra chỉ là làm màu. Trời ơi, giết trong nháy mắt. Mạnh quá đi. Không thể nào, chỉ trong vài ngày ngắn ngủi hắn có thể trở nên mạnh như vậy. Chắc chắn là có người giúp hắn. Hạo Dương, đừng giết ta. Thiên Tuyển chi tử, người xứng sao? Ca ơi, đệ sai rồi. Đệ xin huynh, tha cho đệ. Đừng giết ta. Lý Quân Dạ, người dám. Đại trưởng lão, người muốn phá vỡ quy tắc sao? Tộc trưởng, Lý Hạo Dương đã thua rồi, mong tộc trưởng tha cho hắn một mạng. Hạo Dương là người được chọn, tương lai thành tựu phi thường, nhất định có thể khiến Lý gia quật khởi. Mong tộc trưởng suy nghĩ kỹ. Tộc trưởng, đại trưởng lão nói không phải không có lý. Quân Dạ bây giờ đã hồi phục, hơn nữa thực lực tăng mạnh. Nếu có Hạo Dương phò tá nữa, vậy thế quật khởi của Lý gia ai có thể cản? Quân Dạ, tự ngươi quyết định đi. Ta sai rồi, xin ngươi tha cho ta. Đừng giết ta. Lý Quân Dạ, đồ phế vật, thứ phế đan điền. Ta là Lý gia quật khởi, hy vọng duy nhất. Người dám giết ta, Lý gia quật khởi, không cần thứ phế vật như người chết đi. Hạo Dương, Tô Mộng Vũ, Tô Quy Hải, cỗ quan tài này không chỉ tặng cho Lý Hạo Dương, mà còn tặng cho Tô gia các người. Lý Quân Dạ, đừng tưởng rằng hôm nay người đánh bại Lý Hạo Dương, người có tư cách chống lại Tô gia chúng ta. Người có ý đồ làm nhục con gái ta trước, còn dám hung hăng như vậy. Ngươi tưởng Tô gia ta thật sự sợ ngươi sao? Làm nhục con gái ông đúng là chuyện nực cười. Nếu không phải ông quỳ xuống cầu xin Lý gia chúng ta sao có thể đồng ý mối hôn sự này? Bớt nói nhảm đi, đi rửa sạch cổ đi. Đợi đến ngày ta đánh tới cửa, chính là ngày Tô gia các người diệt môn. Được, ta chờ. Ta muốn xem thử đồ phế vật như ngươi có bao nhiêu bản lĩnh, dám hung hăng như vậy. Lý Quân Dạ, Phương sư huynh đã trên đường đến Sương Diệp Thành, lần này ngươi sẽ không còn may mắn như vậy nữa đâu. Chúng ta cứ chờ xem. Đi. Quân Dạ, Thiên Võ Tông bên kia không dễ đối phó đâu. Nếu Thiên Võ Tông thật sự tìm đến, Lý gia không chịu nổi đâu. Phụ thân yên tâm, chỉ là một Thiên Võ Tông, không đáng lo ngại. Về phần Phương Thiên Hàn kia, ta xem hắn như cẩu rác. Lý Quân Dạ, ngươi đã đắc tội Thiên Võ Tông, bây giờ ngươi còn dám ăn nói ngông cuồng. Ngươi không sợ Lý gia chúng ta gặp báo ứng sao? Đại trưởng lão nói đúng, cho dù thế tử mạnh hơn, nhưng đối với Thiên Võ Tông mà nói, vẫn là châu chấu đá xe thôi. Vậy ý của các ngươi là muốn ta đuổi Quân Dạ ra ngoài để hắn đến Tô gia quỳ xuống tạ tội, hèn hạ như vậy? Đặt mặt mũi Lý gia ta ở đâu? Cho dù là thần phục, cũng còn hơn là diệt vong. Huống chi, tương lai Lý gia ta cũng không phải là không thể quật khởi lần nữa. Chẳng lẽ tộc trưởng vì Lý Quân Dạ, vì mặt mũi của mình, muốn để tộc nhân cùng nhau chôn cùng sao? Chôn cùng chỉ có thể là Thiên Võ Tông hắn thôi. Lý Quân Dạ, người cố chấp làm theo ý mình, khiến Lý gia chúng ta nhiều lần gặp nguy. Người như ngươi sao có thể trở thành thế tử? Nếu tộc trưởng cố chấp làm theo ý mình, vậy đừng trách chúng ta không để tình. Các ngươi muốn làm gì? Hiệu lệnh toàn tộc, triệu tập trưởng lão hội. Đây là ý gì? Trưởng lão hội, tộc trưởng Bàng Thính, ngồi đó. Quy tắc này, tộc trưởng sẽ không hiểu chứ? Quyết định của trưởng lão hội, cho dù là tộc trưởng, cũng không thể không nghe. Ta muốn xem thử Lý gia có bao nhiêu kẻ tham sống sợ chết. Các vị trưởng lão, Lý Quân Dạ không chỉ làm nhục Tô cô nương, còn ăn nói lung tung, đắc tội Thiên Võ Tông, khiến Lý gia bây giờ nguy nan. Ý của Tô gia là chỉ cần giao ra Lý Quân Dạ sẽ tha cho chúng ta một mạng. Ý của ta cũng rất rõ ràng, cứ làm theo ý của Tô gia để tránh rước họa diệt tộc. Ta tán thành lời của đại trưởng lão, Lý gia chúng ta không thể vì một người mà diệt vong. Như vậy chúng ta cho dù là chết,
Còn mặt mũi nào đối mặt với liệt tổ liệt tông chứ? Ta cũng tán thành. Cho dù là Thiên Huyền Vương thất cũng không dám đắc tội Thiên Võ Tông, huống chi là Lý gia chúng ta. Người Lý Quân Dạ chính là con sâu làm dầu nổi canh. Vì tư dục cá nhân khiến Lý gia chúng ta lâm vào nguy nan. Kẻ vô tình vô nghĩa này không những làm ông ấy Tô tiểu thư, còn giết chết Thiên Tuyển chi tử Hạo Dương, tội ác tày trời. Tuyệt đối không thể ở lại Lý gia làm bẩn đất Lý gia. Các ngươi ngậm máu phun người, tất cả trưởng lão đều đồng ý giao Lý Quân Dạ ra. Chẳng lẽ tộc trưởng còn muốn cố chấp sao? Nếu tộc trưởng không nghĩ cho đại cục, vậy trưởng lão hội sẽ bãi miễn chức tộc trưởng của ngươi. Còn ta có tội gì? Nó lập công lớn cho Lý gia, toàn thân đều là vết sẹo bảo vệ Lý gia để lại, mà các ngươi tham sống sợ chết, tin lời người ngoài vứt bỏ đồng tộc. Các ngươi mới là người thực sự làm Lý gia hổ thẹn. Hôm nay dù bãi miễn ta, cũng đừng hòng để Quân Dạ đến Tô gia tạ tội. Tốt, ta sẽ lấy danh nghĩa trưởng lão hội trục xuất hai người các ngươi khỏi Lý gia, cút ra ngoài. Các người sẽ hối hận vì quyết định hôm nay. Hối hận? Để ngươi ở lại Lý gia chúng ta mới hối hận. Lý Triều Tiên, ngươi đừng đắc ý quá lâu, không bao lâu nữa các ngươi sẽ quỳ xuống cầu ta trở về. Cầu ngươi, thật nực cười. Nơi này không dung chứa các người nữa, cút đi. Phụ thân, đi thôi. Chư vị trưởng lão, Lý Viễn Sơn và Lý Quân Dạ đã bị trục xuất khỏi Lý gia. Bây giờ ta đề nghị để đại trưởng lão đảm nhiệm chức tộc trưởng. Đại trưởng lão lao khổ công cao, thực lực cao cường, lẽ ra nên để đại trưởng lão đảm nhiệm chức tộc trưởng rồi. Đại trưởng lão trí tuệ siêu quần, chắc nghĩ bất phàm, thật sự là người thích hợp nhất cho chức tộc trưởng. Đại trưởng lão hùng tài đại lược, thâm mưu viễn lự, quyết thắng ngàn dặm. Chúng ta thề chết đi theo đại trưởng lão. Đã như vậy, vậy ta sẽ đảm nhiệm chức tộc trưởng Lý gia. Nhị trưởng lão, lát nữa đến Tô gia một chuyến, báo cho Lý Viễn Sơn và Lý Quân Dạ tin bị trục xuất khỏi Lý gia, xem Tô gia có ý gì. Ngoài ra, phái người theo dõi hành tung của hai cha con hắn, cần thiết lấy mạng của chúng để bảo vệ Lý gia. Không ngờ cha con ta vì Lý gia mà trả giá tất cả, cuối cùng lại bị đuổi khỏi Lý gia. Đây không phải là chuyện xấu đối với con có thể chuyên tâm tu luyện. Đi thôi, Quân Dạ, con thật sự có cách đối phó Thiên Võ Tông. Đương nhiên, Thiên Võ Tông trong mắt con như kiến. Phụ thân nghỉ ngơi, con đi rồi về. Ngày mai chưa đến, Liễu cô nương có phải quá nóng vội rồi không? Rõ ràng đan điền của người đã phế, nhưng lại có thể đánh bại Lý Hạo Dương. Nói, rốt cuộc là ai đứng sau giúp ngươi? Đối phó hắn, ta căn bản không cần đan điền. Lời nói dối này của ngươi có thể lừa trước mặt Liễu Bộ Tuyết ta, chỉ khiến ta càng thêm khinh thường ngươi. Ngươi có thể đánh bại hắn, nhất định là có cao thủ tuyệt thế ở sau màn tương trợ. Vậy cô muốn biết cao nhân sau lưng ta là ai không? Nói mau. Thuộc hạ Lệ Đông Phong bái kiến Vạn Cổ Thần Tôn. Khí chàng mạnh mẽ quá. Thần Tôn? Cái gì Vạn Cổ Thần Tôn? Cái gì Vạn Cổ Thần Tôn? Đứng lên đi. Tùy tiện bịa ra một thượng thần cũng muốn hủ ta. Thượng thần người lớn tuổi yêu ái ta. Người tướng mạo bình thường, tư chất tầm thường, thậm chí là một người đan điền bị phế. Xin hỏi vị thượng thần nào sẽ yêu ái ngươi? Ngay cả sư tôn ta còn chưa từng gặp thượng thần. Một cái học viện Thiên Huyền nho nhỏ, đương nhiên không đủ tư cách. Ngươi dám nhục mạ học viện Thiên Huyền của ta, ta thử xem ngươi có mấy cần mấy lượng. Không sao, Lệ Đông Phong giúp ta trấn giữ. Ta đi chơi với cô ta. Khí tức hư phủ, kiếm khí yếu ớt, cô còn chưa lĩnh ngộ kiếm đạo thực sự. Ngươi một kẻ đan điền bị phế, dựa vào cái gì chỉ dạy ta? Luyện tập cho tốt đi. Đứng lại, đừng đi. Cách không kình, nhát kiếm này mà chém lên người ta, ta chết từ lâu rồi. Sao ngươi lại ở đây vào 800 năm trước? Thần Tôn, năm đó ngài một trận chiến giết thần, không muốn bị tiểu nhân hãm hại, tìm kiếm đến tận bây giờ, cho đến khi người tái sinh vào 800 năm trước, thuộc hạ đã kết thúc nhục thân, trở về nơi này. Nhưng cuối cùng vẫn đến muộn. Thần Tôn thứ tội, ngươi vì theo ta giết nhục thân, tái sinh đến đây, thể chết theo Thần Tôn, là vinh hạnh vô thượng của thuộc hạ. Đứng lên đi, cảm tạ Thần Tôn. Năm đó ta đại chiến với đế tiên, bị sư muội phản bội hãm hại,
chìm thân tan biến, chỉ còn một tia hồn phách. Bây giờ với thân thể này, cần thời gian tu luyện mới có thể trở lại đỉnh phong. Thần tôn cần ta làm gì? Nó có thể cảm nhận được lửa kia. Người mang nó theo, giúp ta tìm sư muội tốt của ta trong bóng tối. Ghi nhớ, tuyệt đối không được lộ diện. Vâng. Sau này chúng ta sẽ định cư ở đây. Trường Thiên Bình này là một trong 10 thần khí hồng hoang. Bây giờ lại không ai biết. Muốn nhanh chóng trở nên mạnh mẽ phải dựa vào nó. Làm phiền trưởng quỹ, ta muốn cái bình ngọc này. 10 vạn linh thạch. Cái gì? 10 vạn? Người khác 5.000 là được. Bán cho ngươi là 10 vạn. Ngươi có ý gì? Ngươi làm nhục đại tiểu thư Tô gia, lại giết huynh đệ của mình, bị Lý gia đuổi khỏi nhà, cả thành Xương Diệp đều lan truyền rồi. Kẻ ác bá như người không xứng làm người. 1 canh giờ sau, ngươi sẽ quỳ xuống xin lỗi ta, rồi hai tay dâng nó lên. Ta nói đó, ngươi còn ăn nói ngông cuồng, ta không khách khí với ngươi, dẫn ta đi gặp Mạc hội trưởng của các ngươi. Người như ngươi không có tư cách gặp Mạc hội trưởng của chúng ta. Hôm nay nếu ta không gặp, ông ta chắc chắn phải chết. Dám ăn nói ngông cuồng với hội trưởng của chúng ta, ngươi cút ra ngoài cho ta. Bây giờ là giờ ngọ, qua 1 giờ nữa, Mạc Tiêu Vân sẽ bị bệnh cũ tái phát mà chết. Lý Quân Dạ, tên dâm tặc, ngươi dám nguyền rủa cha ta, ngươi muốn chết à? Ta nói thật. Cô nếu không nghe, đến lúc đó hối hận cũng không kịp. Ngươi còn không im miệng, ta giết ngươi. Mạc cô nương, bệnh cũ của Mạc hội trưởng chỉ có ta mới chữa được, ta cứ đợi các người đến cầu ta. Lý Quân Dạ, ngươi dám gây sự ở Vạn Minh Thương Hội, ngươi muốn chết phải không? Sư tôn của ta rõ ràng đang khỏe mạnh, đừng có nói cả Lý gia của ngươi đều xong đời. 4. Ngươi làm gì vậy? Lý Quân Dạ? 3. 2. Đại tiểu thư, Mạc hội trưởng thổ huyết rồi. Cái gì? Tên dâm tặc này dám nguyền rủa sư tôn của ta, ta giết người. Sao người biết? Mạc tiểu thư, nếu cô không muốn Mạc hội trưởng mất mạng, mau dẫn ta đi cứu ông ấy. Sư muội, đừng tin hắn. Tiểu thư, không thể tin hắn. Nếu ngươi có thể cứu được cha ta sẽ dập đầu xin lỗi ngươi. Nếu ngươi chữa không khỏi, ta sẽ khiến cả Lý gia của ngươi chôn cùng. Cha, sao người biết cha ta sẽ thành ra như vậy? Sinh một đời còn gì ta không biết. Hội trưởng bị thương khi giao chiến với người khác, luôn không thể chữa khỏi. Hơn nữa bệnh cũ tái phát càng ngày càng thường xuyên, vẫn không ngừng trở nên tồi tệ. Bây giờ đã nguy kịch đến nơi rồi, ta phong bế tâm mạch và vài huyết đạo lớn của ông ấy. Cô đi chuẩn bị cứu diệt tục mệnh thảo, Tử Đằng Thiên La Hoa, một yêu hạch yêu thú lục phẩm, xích huyết linh quả, cửu phẩm thiên linh sâm. Đứng ngây ra đó làm gì? Mau đi. Được. Những thứ ngươi cần. Cô ra ngoài trước đi, ta phải bắt đầu luyện đan rồi. Không được quấy rầy, ta ra ngoài. Tiếp tục chậm trễ, hậu của tự chịu. Sư muội, ta đã mời Khổng lão đến rồi. Để tên dâm tặc đó chữa bệnh cho ta, tuyệt đối không yên tâm. Nhớ xảy ra chuyện gì, dù có Lăng Trì tên tiểu tử đó vô ích thôi. Mà cô nương, lão phu vào xem sao. Không được, Lý Quân Dạ đang luyện đan, không được làm phiền. Sư muội, muội hồ đồ quá. Lý Quân Dạ mà biết luyện đan á? Muội đùa gì vậy? Mà cô nương, Lý Quân Dạ cũng chỉ là một thằng nhóc. Cô yên tâm ra Mạc hội trưởng cho hắn vậy sao? Hơn nữa, cái tài luyện đan này, lão phu còn không biết. Cô nghĩ hắn biết chắc? Sư muội, Lý Quân Dạ này tuyệt đối không có ý tốt. Biết đâu hắn muốn thừa cơ đối phó sư tôn. Sư muội, muội mau dẫn chúng ta vào xem đi, chậm trễ là không kịp đâu. Lý Quân Dạ, người dám động vào cha ta, không tha cho người. Đan dược đã luyện thành, chỉ cần hội trưởng uống vào là có thể khỏi bệnh. Lý Quân Dạ, sư muội ta đơn thuần dễ bị lừa, chứ ta không dễ bị lừa đâu. Ngươi muốn hại sư tôn ta, không có cửa đâu. Dạ, ta suýt chút nữa bị ngươi lừa rồi. Ra ngoài cho ta có thể bỏ qua chuyện cũ. Nếu không thì đừng trách ta không khách khí. Nếu ta đi, hội trưởng chắc chắn sẽ chết. Ngươi còn ở đây hù dọa người khác. Khổng lão là danh y của Xương Diệp Thành. Trong Xương Diệp Thành này, có ai dám nói y thuật của mình giỏi hơn ông ấy? Nếu đã như vậy, thì các ngươi đừng đến cầu xin ta nữa. Tâm mạch và mấy đại huyệt của Mạc hội trưởng đều bị phong bế. Chuyện gì thế này? Đây đều là do Lý Quân Dạ làm. Thật là hồ đồ. Phong bế mấy đại huyệt của Mạc hội trưởng, đây là muốn lấy mạng của Mạc hội trưởng mà. Đã biết ngay là thằng nhóc không có ý tốt mà. Vậy bây giờ phải làm sao? Yên tâm, lão phu sẽ giải khai mấy đại huyệt này là được thôi. Sư phụ, Khổng lão, chuyện gì thế này? Ta kiểm tra lại xem. Không hay rồi, tâm mạch của Mạc hội trưởng càng ngày càng yếu rồi. Mà cô nương, cô nên chuẩn bị hậu sự đi thôi.
Nhất định là do tên vô lại nhà ngươi. Nếu không phải ngươi phong bế mấy đại huyệt của sư tôn sẽ không như vậy. Chuyện này đúng là có liên quan đến mấy đại huyệt mà Lý Quân Dạ phong bế. Lão phu đến muộn rồi. Ngươi dám hại cha ta sẽ băm ngươi thành trăm mảnh. Một đám phế vật, đen trắng lẫn lộn, thiện ác bất phân. Ngươi to gan thật, không những hại sư tôn ta, còn dám sỉ nhục chúng ta. Ngươi muốn chết. Buông ra. Ta mà không ra tay, hội trường sẽ không còn đường cứu chữa đâu. Nhóc con, bớt ở đó làm bộ làm tịch đi. Lão phu hành y mấy chục năm, lẽ nào còn không bằng thằng nhóc như ngươi. Uổng công ngươi sống mấy chục năm mà vẫn ngu dốt như vậy. Cha, Lý Quân Dạ, ngươi làm gì vậy? Ngươi cho sư tôn ta ăn cái gì vậy? Lúc nãy chẳng phải nói mặc hội trưởng hết cứu rồi sao? Ta cho các ngươi thấy cái gì gọi là cải tử hoàn sinh. Đồ hỗn trướng, một kẻ vô dụng. Ăn nói lung tung, mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Cái gì mới là thuật cải tử hoàn sinh thật sự? Lý Quân Dạ, người tốt nhất nên cầu nguyện cha ta không. Nếu không, cha, thằng nhóc hỗn trướng, ngươi muốn hại chết Mạc hội trưởng, ta giết ngươi. Dừng tay. Ta lại khỏe rồi, cảm thấy toàn thân thoải mái hơn bao giờ hết. Sư tôn, người thực sự không sao rồi sao? Toàn thân tràn đầy sức lực. Khổng lão không hổ là y thánh của Xương Diệp Thành. Đa tạ đối đãi với ân nhân cứu mạng của mình như vậy đó hả? Vị này là ai vậy? Giới thiệu một chút đi. Ai đã cứu cha cô vậy? Cha, không phải Khổng lão, là Lý Quân Dạ, tên dâm tặc trong truyền thuyết. Bị thương rồi mà vẫn không cản được ngươi tin vào lời đồn nhỉ? Ai cũng nói Lý gia thế tử nhân phẩm kém. Xem ra đồn không như lời rồi. Có thủ đoạn giỏi như vậy, chắc chắn không phải hạng tầm thường. Mạc hội trưởng, ta có chuyện muốn nói riêng với ông. Được thôi, vậy các ngươi ra ngoài trước đi. Được. Mạc hội trưởng vì bệnh cũ tái phát, kinh mạch tắc nghẽn, gần 10 năm tu vi vẫn luôn dừng lại ở tiên thiên cảnh cửu trọng. Ta nói có đúng không? Sao ngươi biết được? Ta muốn làm một giao dịch với ông. Ta có thể giúp ông vượt qua trở ngại và đạt tới cảnh giới trúc cơ. Tin không? Đây là sự thật. Ngươi có cách đối với ta dễ như trở bàn tay. Bệnh cũ của ta, ngay cả y sư của Tổng hội Thanh Châu cũng bó tay. Lý Thế Tử có thể cứu ta. Chỉ riêng điểm này, ta tin Lý Thế Tử. Lý Thế Tử muốn gì từ ta? Ta đắc tội với Tô gia, ta và cha ta bị Lý gia trục xuất khỏi nhà. Tô gia có Thiên Vũ Tông chống lưng, họ sẽ không tha cho ta. Ta cần ông giúp ta. Mặc dù vạn minh thương hội của ta trải rộng khắp cả Thương Huyền Đại Lục, nhưng vẫn không đủ để đối đầu với Thiên Vũ Tông. Nhưng người đã cứu ta sẽ toàn lực giúp ngươi. Ông không cần lo lắng, đối phó với họ, một mình ta là đủ. Ta nói giúp là cần tài nguyên của hội trưởng, không vấn đề. Giúp ta chuẩn bị những dược liệu này. Sau khi chuẩn bị xong, ta sẽ giúp hội trưởng luyện chế một lò đan dược. Đến lúc đó hội trưởng có thể đột phá trúc cơ cảnh. Ta sẽ sắp xếp người đi chuẩn bị ngay. 3 ngày sau, ta sẽ đến giúp ông luyện chế đan dược. Suýt chút nữa thì quên. Ta chữa khỏi bệnh cho ông. Tặng ta một cái bình cũng không quá đáng chứ. Đương nhiên. Bình gì? Quản sự của ông biết, bảo hắn tự mang đến. Hội trưởng, hắn là dâm tặc. Không thể cho hắn láo xược, dám vu khống Lý Thế Tử như vậy. Ngươi không muốn sống nữa sao? Hội trưởng, cầm miệng, mang bình đến đây. Quỳ xuống. Xin lỗi Thế Tử. Quỳ xuống. Xin lỗi. Xin lỗi Lý công tử. Tiểu nhân có mắt, không thấy Thái Sơn, đáng chết vạn lần. Tô tộc trưởng, sau khi trưởng lão hội Lý gia chúng ta quyết định, đã trục xuất Lý Viễn Sơn và Lý Quân Dạ khỏi Lý gia. Đây là thái độ của người Lý gia chúng ta. Không biết Tô tộc trưởng còn yêu cầu gì nữa không? Xem như Lý gia các người thức thời, vì các người đã bày tỏ thái độ. Vậy ta cũng không làm khó các người, chỉ cần Lý gia giao 7 thành sản nghiệp cho Tô gia. Chuyện trước đây ta có thể không nhớ. 7 thành, Tô tộc trưởng, người cũng quá sư tử ngoạm rồi đấy. So với việc Lý gia diệt môn, 7 thành sản nghiệp các người cũng không đỡ sao? Nếu đã như vậy, vậy thì cứ chờ bị diệt đi. Tôn tộc trưởng, chúng ta có thể thương lượng lại được không? Tán thành. Cái gì? Tôn tộc trưởng, không có gì để thương lượng cả. Ngoài việc Lý gia giao ra 8 thành sản nghiệp, còn phải trở thành gia tộc phụ thuộc của Tô gia. Sau này mỗi năm lợi nhuận phải nộp thêm 5 thành cho Tô gia. Tôn tộc trưởng, điều này chẳng phải là quá đáng lắm sao? Điều kiện ở đây, tự ngươi liệu mà làm đi. Diễn khách. Trường thiên bình này có thể tập trung linh khí đất trời, tinh hoa nhật nguyệt, tạo ra linh dịch. Có sự giúp đỡ của linh dịch, có thể giúp ta nhanh chóng nâng cao thực lực. Tuyệt vời, ta đã đột phá đến tiên thiên cảnh rồi. Tô tộc trưởng, đây là địa khế của 8 thành sản nghiệp của Lý gia chúng ta. Xin hãy nhận lấy.
Đó là điều kiện của ngày hôm qua. Hôm nay, ta muốn tất cả sản nghiệp của Lý gia các ngươi. Tô tộc trưởng, ngươi cũng quá đáng lắm rồi đấy. Cái gì gọi là quá đáng? Ai bảo Lý gia các ngươi đắc tội với Thiên Vũ Tông? Bây giờ Phương sư huynh sắp đến rồi. Hơn nữa còn mang theo người giúp đỡ. Nếu Lý gia các ngươi không làm theo, không chỉ sản nghiệp không giữ được, mà người cũng phải chết. Chẳng lẽ không có một chút dư địa để thương lượng sao? Với người còn có thể thương lượng, với chó, ngươi cảm thấy có cần thiết phải thương lượng không? Ngươi, Tô tộc trưởng, đừng quá đáng. Quỳ xuống. Quỳ xuống. Nói thật cho người biết, lần này ta muốn dùng Lý gia các ngươi giết gà dọa khỉ, cho tất cả mọi người ở Xương Diệp Thành thấy cái kết của việc đắc tội Tô gia ta. Về nói với Lý Triều Tiên, hoặc là chuẩn bị tốt tất cả sản nghiệp, hoặc là cứ chờ chết đi. Lý Quân Dạ, tất cả là tại ngươi khiến ta chịu nhục nhã như vậy, nhất định phải băm bằm ngươi ra. Quân Dạ, con đã về rồi. Cha, ở đây có chút linh dịch, cha uống vào có thể giúp cha tăng thực lực. Đây là cái gì? Đây chính là Trường Thiên Bình tập hợp linh khí đất trời, tinh hoa Nhật. Cha muốn làm vỡ nó, linh dịch bên trong sẽ mất hết. Sao còn lại có thứ quý giá như vậy? Không có gì đâu. Cha ở luyện khí cảnh cửu trọng đã trì trệ hàng trăm năm, cũng nên đột phá đến tiên thiên rồi. Đột phá rồi. Chỉ trệ mấy chục năm, một khắc đã đột phá. Cảm giác này thật sảng khoái. Ta tràn đầy sức mạnh. Có con ở đây, con có thể giúp cha trở thành thánh nhân. Cái gì thánh nhân? Chính là loại có thể rời non lấp biển, đổi sao dịch trời. Đúng. Vậy có phải sau này chúng ta không cần phải sợ Thiên Vũ Tông nữa? Một Thiên Vũ Tông còn con, ngay cả toàn bộ Huyền Thương Đại Lục cũng không là gì. Đến lúc đó ta muốn độc tôn tam giới. Cửu đại thánh nhân ở trước mặt chúng ta phải cúi đầu xưng thần. Phương công tử đại giá Quang Lâm, có lỗi đón tiếp chậm chế, mong thứ lỗi. Tô bá phụ khách sáo rồi. Ta và Mộng Vũ nếu có thể nên duyên vợ chồng, chúng ta chính là người một nhà. Được Phương sư huynh không chê. Tiểu nữ nguyện cùng Phương sư huynh hòa hợp tầm sát. Ta nghe nói có người xúc phạm Thiên Vũ Tông ta. Không biết người này hiện đang ở đâu. Là tiểu tử Lý gia, Lý Quân Dạ. Hắn dám nói muốn diệt Thiên Vũ Tông. Cái gì? Diệt Thiên Vũ Tông? Kiến hôi nhỏ bé, thật sự là không biết trời cao đất rộng. Vậy ta gọi Mộ Dung sư huynh, xem Lý gia có bao nhiêu bản lĩnh, dám cuồng vọng như vậy. Người Lý gia, cút ra đây chịu chết. Tô tộc trưởng, đây là ý gì? Hai vị này chính là đệ tử Thiên Vũ Tông. Lý gia khinh thường Tô gia ta thì thôi, còn dám nói muốn diệt Thiên Vũ Tông. Lý gia nhỏ bé, dám khoác lác như vậy, dám nói muốn diệt Thiên Vũ Tông ta. Tôn thượng tha mạng, chúng ta nào dám. Không phải chúng ta. Đúng, cho chúng ta 10 lá gan cũng không dám. Kẻ nói muốn diệt Thiên Vũ Tông đã bị chúng ta đuổi ra khỏi Lý gia rồi. Tô đại nhân, chúng ta đối với Thiên Vũ Tông kính sợ vô cùng, tuyệt đối không dám đại nghịch bất đạo như vậy. Trùng hợp vậy sao? Chọc giận Thiên Vũ Tông chúng ta liền lấy cớ đuổi đi. Ta thấy các người rõ ràng là cố ý bao che, cố tình đối đầu với Thiên Vũ Tông chúng ta. Mau gọi bọn họ lại đây, nếu không ta sẽ diệt các người trước. Chúng ta cũng bị hai cha con bọn họ hãm hại. Tô tộc trưởng biết dụng ý của chúng ta mà. Tô tộc trưởng, ngươi giúp chúng ta nói giúp vài câu đi. Lòng người khó đoán. Ta không rõ dụng ý thực sự của hai vị trưởng lão. Làm sao giúp các ngươi được? Nếu đã vậy, hôm nay Lý gia diệt tộc. Nếu đã vậy, hôm nay Lý gia diệt tộc. Đừng. Đại trưởng lão, ngài xem này, lúc trước là do tộc trưởng ngài đuổi bọn họ ra khỏi Lý gia mà. Đừng nói nhảm nữa. Mau chóng tìm Lý Quân Dạ cho ta. Tìm ở đâu bây giờ? Còn nói Lý gia các người ngu ngốc nữa chứ. Không tìm được Lý Quân Dạ thì dụ cha hắn đến. Còn sợ hắn không đến sao? Vâng, không mau đi. Được. Nhanh.
Hỗn độn thánh thể thức tỉnh hoàn toàn. Đã tiên thiên cảnh cửu trọng rồi. Không có 3 ngày, ta sẽ đột phá trúc cơ cảnh. Tộc trưởng, đại sự không hay rồi. Người của Thiên Vũ Tông đánh đến Lý gia rồi. Nếu Lý Quân Dạ không xuất hiện, sẽ diệt cả nhà Lý gia. Cha không có ở đây. Lão gia đi đâu rồi? Vừa rồi hốt hoảng đi cùng một người. Hình như nói gì đó người của Thiên Vũ Tông đánh tới. Hỏng rồi, cha ta nhất định là đến Lý gia rồi. Giết người Lý gia ta. Phải hỏi qua ta trước. Ngươi, một tộc trưởng bị phế chốt tính là cái thá gì? Lý Quân Dạ đâu? Giao hắn ra đây, hắn sắp đến rồi. Các ngươi sẽ chết nhanh hơn thôi. Chỉ bằng ngươi thôi à? Bà dám huỳnh hoang, muốn chết. Khí tức của Lý Viễn Sơn lại mạnh đến vậy rồi. Đây là tiên thiên cảnh à? Xem thường ngươi rồi. Không ngờ ngươi lại là tiên thiên cảnh nhị trọng. Nhưng trước mặt ta vẫn chỉ là một con kiến. Mấy hôm trước, Lý Viễn Sơn vẫn chỉ là luyện khí cảnh cửu trọng. Sao hôm nay đã biến thành tiên thiên cảnh nhị trọng rồi? Chuyện này không thể nào. Lý Viễn Sơn lại đạt đến tiên thiên cảnh nhị trọng. Nhất định là Lý Quân Dạ. Xem ra hắn còn giấu không ít bí mật. Rốt cuộc là chuyện gì? Đợi bắt được Lý Quân Dạ, mọi chuyện sẽ rõ ràng thôi. Bá đao tràng, thiên cương quyền. Tiên thiên cảnh nhị trọng thì sao? Không chịu nổi một đòn. Ta tu luyện thêm vài ngày, kẻ nằm xuống đây sẽ là ngươi. Miệng lưới cũng cứng đấy. Sư huynh, hôm nay chúng ta hãy chặt đứt hai chân hắn trước, giữ lại mạng chó của hắn, để dụ Lý Quân Dạ ra. Hôm nay ai bước vào cửa nhà ta đều phải chết. Phụ thân, không sao chứ? Con mau đi đi. Lúc này hắn đã là tiên thiên cảnh tam trọng rồi, con không phải là đối thủ của hắn đâu. Lý Quân Dạ, cuối cùng ngươi cũng đến rồi. Hôm nay người phải chết là ngươi. Lão già nhà ngươi, vừa nãy không phải còn nói hắn đến, chúng ta sẽ chết nhanh hơn sao? Sao giờ lại sợ rồi? Muốn chạy. Phương Thiên Hàn, người đến vừa hay. Cả nợ cũ lẫn nợ mới tính chung với ngươi luôn. Tính sổ với ta. Người xứng sao, cái thứ phế đan điền như ngươi. Trước mặt ta chẳng qua chỉ là con kiến thôi. Phương sư huynh, giết hắn đi. Yên tâm, ta sẽ không để hắn chết quá đau đớn đâu. Dám giết con ta liều mạng với ngươi. Phụ thân, tiếp theo cứ dạ cho con. Đám người này trước mặt con chỉ là con kiến thôi. Lý Quân Dạ, đến nước này rồi, ngươi còn ngông cuồng như vậy, còn không mau quỳ xuống tạ tội, để mặc chúng ta xử trí. Lão già nhà ngươi im miệng cho ta. Ta sớm đã không phải người của Lý gia các người. Cha ta niệm tình cũ, không muốn thấy Lý gia bị giết nên đến cứu. Các ngươi lại nói ra những lời này, thật là vô tình vô nghĩa. Nếu không phải ngươi đắc tội Thiên Võ Tông, Lý gia đâu đến nỗi này. Ta chỉ là bảo vệ tộc nhân của Lý gia. Có gì sai? Sai là ở các ngươi. Chuyện của Lý gia các ngươi chúng ta không muốn nghe. Lý Quân Dạ, bây giờ ngươi bò đến trước mặt ta dập đầu 3 cái, gọi vài tiếng ông nội, ta còn có thể cân nhắc cho ngươi một cái chết thoải mái. Ngươi nên dập đầu là ngươi. Lý Quân Dạ, chết đến nơi rồi, ngươi còn dám mạnh miệng. Phương sư huynh hà tất phải phí lời với loại người này. Giết hắn đi. Tiểu tử, có gan thì ra đây chịu chết. Thiên Sơn Quyền, chịu chết đi. Phương sư huynh, sao ngươi có thể đánh bại ta? Đan điền của ngươi rõ ràng đã bị phế rồi mà. Đánh bại loại tép diêu như ngươi, cần gì đan điền? Phương công tử này đã là luyện khí cảnh cửu trọng rồi, vậy mà lại bị Lý Quân Dạ đánh bại chỉ bằng một chiêu. Lẽ nào hắn đã đạt đến tiên thiên cảnh? Mới có mấy ngày thôi, một kẻ phế đan điền lại có thể đạt đến tiên thiên cảnh, thật đáng sợ. Rốt cuộc hắn đã làm thế nào? Thì ra sự tự tin của ngươi là ở đây. Dù ngươi đã đạt đến tiên thiên cảnh, cũng chỉ là tiên thiên cảnh nhất trọng mà thôi. Đối phó Phương sư đệ còn tạm được, nhưng đối mặt ta thì ngay cả một đao cũng không đỡ nổi. Đừng vội giết hắn. Hắn có thể tăng tiến nhanh như vậy, chắc chắn có bí mật không thể nói ra. Ngươi chủ động khai ra, để ta cho ngươi một cái chết thoải mái nhé. Hay là để ta từ từ tra tấn ngươi? Một tên tiên thiên cảnh tam trọng quèn cũng dám lớn tiếng trước mặt ta. Chiêu này của ngươi, ngay cả da lông của ta cũng không làm tổn thương được. Muốn chết?
Ta xem ngươi có thể chống đỡ được đến khi nào. Bá vương đao chạm. Hắn chỉ dùng 2 ngón tay đã đỡ được cuồng đao chạm của tiên thiên cảnh. Thật quá kinh khủng. Lẽ nào hắn đã trúc cơ cảnh rồi? Vài ngày ngắn ngủi, tuyệt đối không thể. Chắc chắn có cao nhân giúp đỡ sau lưng. Nhát dao của ngươi đã kết thúc rồi. Đến lượt ta rồi, cũng nên để ngươi nếm thử kiếm của ta. Ngay cả kiếm cũng không có, lấy đâu ra một kiếm? Vô tri, kiếm tu thực thụ. Thiên địa.net cũng có thể làm kiếm. Kiếm đến. Dùng chí hóa kiếm. Lẽ nào hắn vẫn là một đại kiếm sư? Không thể nào, sao ta không biết hắn là một kiếm tu? Vừa rồi là ngươi đánh bị thương cha ta, còn muốn phế 2 chân của ông ấy sao? Là ta thì sao? Ngươi dám động vào ta thử xem. Ngươi đừng quên, ta là đệ tử Thiên Võ Tông. Ngươi dám giết ta, sư phụ ta tuyệt đối sẽ không bỏ qua. Thiên Võ Tông sẽ đổ sát cả nhà ngươi. Cả Lý gia sẽ hồi phi yên diệt. Phải không? Sư phụ ngươi với Thiên Võ Tông đều là phế vật. Lý Quân Dạ, đây là bậc thang cuối cùng của ngươi rồi. Ngươi giết hắn chỉ sớm nhất thời, nhưng hậu quả, câm miệng. Nghe thấy không? Tha cho ta. Vẫn có thể tha cho ngươi một mạng. Ta sai rồi, ta cầu xin ngươi. Ngươi tha cho ta đi. Vừa rồi ta đã nói gì? Hôm nay ai vào cửa Lý gia ta? Chết! Lý Quân Dạ, Lý Đại Hiệp, ta sai rồi, xin ngươi. Ta không dám nữa. Ta không muốn thành phế vật. Lúc đầu chính là người phế đan điền của ta. Bây giờ ta chỉ là lấy đạo của người, trả lại cho người thôi. Đều là con đó sai khiến ta. Nếu không phải bảo ta làm vậy, ta với người không oán không thủ. Ta còn không quên người, sao ta có thể ra tay với ta? Nhớ lúc đầu là ngươi nói ta làm nhơ bẩn Tô Mộng Vũ. Ngươi vì chính nghĩa phế đan điền của ta phải không? Không, là Tô Mộng Vũ. Đều là con phế vật đó. Lúc đầu nếu không phải ta không thể nào ra tay với ngươi đâu. Ta sai rồi, ta không muốn thành phế vật. Không ngờ hắn mới là tên dâm tạp. Chuyện này không thể nào. Đệ tử Thiên Võ Tông đường, không ngờ lại là người như vậy. Tô gia thật không phải là thứ tốt đẹp. Lại mượn đao của Thiên Võ Tông để diệt Lý gia ta. Phương Thiên Hàn, là ngươi hứa với ta, ngươi có thể để ta trở thành đệ tử Thiên Võ Tông. Bây giờ ngươi nói ta quyến rũ ngươi, câm miệng. Ngươi là người xấu, đều là ngươi quyến rũ ta. Đại Hiệp, ta sai rồi, xin ngươi tha cho ta đi. Ta thật sự sai rồi, giống một con chó quá. Đúng, không sai, ta chính là chó. Ngươi tha cho ta đi. Đáng tiếc, ta không thích chó không có cốt khí. Đan điền của ta. Quân Dạ ca ca, xin lỗi. Đều là Phương Thiên Hàn che mờ tâm trí ta. Chúng ta làm lại từ đầu. Được không? Cô cảm thấy loại tàn hoa bại liễu như cô, người đàn bà lòng dạ rắn rết, ta Lý Quân Dạ, có thể để ý sao? Đừng đắc ý vọng tưởng, người nghĩ người giết 2 người bọn họ là xong rồi sao? Thiên Võ Tông sẽ không bỏ qua, người trung quỷ khó thoát khỏi cái chết. Đáng tiếc, ngày đó các người không thấy được đâu. Cầu xin ngươi đừng giết ta. Xem như vì tình nghĩa năm xưa. Yên tâm, ta sẽ không giết cô. Ta sẽ giống như năm xưa cô phế đan điền của ta. Phế đan điền của cô. Ân tình Lý gia, hôm nay cha con ta đã trả hết rồi. Sau này Lý gia còn hay mất, không còn liên quan đến chúng ta. Tự lo liệu đi. Cha, chúng ta đi. Chờ đã. Ngươi, thôi. Cha, vết thương của cha không sao chứ? Không có gì đáng ngại. Còn diệt Phương Thiên Hàn và Mộ Dung Cuồng Đao, người Thiên Võ Tông chắc không lâu nữa sẽ đến thôi. Quân Dạ, con lợi hại đến đâu cũng không phải đối thủ của các trưởng lão Thiên Võ Tông đâu. Chúng ta vẫn nên tránh mũi nhọn đi. Chỉ là một Thiên Võ Tông, thậm chí không cần con ra tay. Lẽ nào còn có người giúp chúng ta? Đến lúc đó cha sẽ biết. Còn có chút linh dịch, cha uống đi. Con sẽ truyền thụ cho cha một bộ công pháp huyền giai. Đến lúc đó công lực của cha
sẽ tăng mạnh. Công pháp huyền giai, con lại còn biết công pháp huyền giai. Công pháp nhỏ nhặt không đáng nói, con lại có kỳ ngộ như vậy, khó trách tu vi tiến nhanh như vậy. Sư tôn, con vừa nhận được tin, Tô Quy Hải bị giết, Tô Mộng Vũ bị phế, Phương Thiên Hàn của Thiên Võ và Mộ Dung Cuồng Đao xếp hạng 20 đều bị phế ở Lý gia. Cái gì? Ai làm vậy? Chính là Lý Quân Dạ đó. Sao có thể? Thật 100%. Hơn nữa nghe nói Mộ Dung Cuồng Đao đã là tiên thiên cảnh tam trọng, vẫn bị Lý Quân Dạ đánh bại, hơn nữa còn là nhất chiêu miểu sát. Vậy chẳng phải là cảnh giới của Lý Quân Dạ đã đạt đến tiên thiên cảnh tam trọng trở lên rồi? Thật là khó tin. Hơn nữa hắn còn là một đại kiếm sư. Đại kiếm sư? Hắn không thể lợi hại như vậy, nhất định là có người âm thầm giúp hắn. Nếu Lý Quân Dạ có thể giúp ta đột phá trúc cơ cảnh, chúng ta sẽ lôi kéo cao nhân phía sau hắn. Đến lúc đó, đừng nói đột phá Nguyên Anh, cho dù đột phá Kim Đan, độ kiếp cũng không thành vấn đề. Hàn Dương, dược liệu ta bảo ngươi chuẩn bị đâu, hôm nay sẽ đến. Tốt, vạn sự đã sẵn sàng, chỉ còn thiếu Lý Quân Dạ. Ta đã là tiên thiên cảnh tam trọng, linh dịch này thật phi thường. Cha, tiếp theo cha tiếp tục tu luyện Tử Dương thần công, xây dựng nền tảng vững chắc rồi hãy đột phá tiếp. Cha hiểu rồi. Ai? Là cô đến làm gì? Ta đến cảm ơn ngươi lần trước đã chỉ giáo, lật mặt nhanh như vậy. Cô có ý gì? Lý công tử, thật ra lần này ta đến là muốn cùng ngươi thảo luận thêm về kiếm đạo. Không biết ngươi, không rảnh. Quân Dạ, người ta nếu cô nương thành tâm đến bãi phòng, sao lại từ chối người ta ngoài cửa chứ? Cha quên chuyện Tô Mộng Vũ rồi sao? Đó là Tô Mộng Vũ. Ta thấy Liễu cô nương không tệ, cứ giao lưu một chút đi. Liễu cô nương mời vào. Đa tạ Lý ba phụ. Lý công tử, kiếm đạo của ngươi rốt cuộc tu luyện thế nào mà lại có thể đạt đến cảnh giới đại kiếm sư? Cô vẫn luôn âm thầm quan sát ta, từ sau khi ngươi chỉ giáo lần trước, ta vẫn luôn tìm ngươi. Chuyện xảy ra hôm nay ta đều thấy hết rồi, thật sự là không thể tin được. Cô không phải nói có người sau lưng giúp ta sao? Thứ lỗi cho tiểu nữ mắt vụng về. Ở đây, thành tâm xin lỗi Lý công tử. Xin lỗi, Lý công tử, cô có thiên phú kiếm đạo, nhưng lại không gặp được minh sư. Ta tặng cô một bộ kiếm pháp, có thể giúp cô tăng một đại cảnh giới. Kiếm pháp này tên là Cửu Thiên Huyền Nữ Kiếm. Khi nào có thu hoạch thì đến tìm ta. Hắn lại thực sự hiểu kiếm tu. Sư tôn, vừa nhận được tin Phương sư đệ ở Xuân Diệp Thành bị người phế rồi. Cái gì? Ai làm vậy? Dám động vào đệ tử Thiên Võ Tông ta. Phương sư đệ ở Xuân Diệp Thành có chút khúc mắc với người ta, đang định trừng trị bọn họ, không ngờ lại bị người ta phế. Còn có Mộ Dung Cuồng Đao sư huynh cũng bị người ta phế rồi. Sỉ nhục tông môn ta, phế bỏ đệ tử của ta. Ta nhất định phải khiến chúng trả giá. Ta đích thân đến Xuân Diệp Thành xem chúng có bản lĩnh gì. Lý Quân Dạ, ta là Hàn Dương. Sư tôn ta mời ngươi đến Vạn Minh Thương hội. Lý Thế Tử, mời. Lý Thế Tử, dược liệu đã thu thập đủ rồi, xin Lý Thế Tử ra tay. Chuyện nhỏ, ta cần một gian phòng luyện chế đan dược. Được, dược liệu đều ở đây. Tự Yên, đưa Lý Thế Tử đi. Lý công tử, mời. Thật sự là ngươi đánh bại Mộ Dung Cuồng Đao sao? Cảnh giới của ngươi thật sự đạt đến tiên thiên cảnh tam trọng. Liên quan rồi đến cô. Cô trước tiên nói, chỉ cần ta chữa khỏi, Mạc hội trưởng quỳ xuống xin lỗi ta. Cô còn chưa làm. Được, ta quỳ xuống xin lỗi ngươi. Ta đùa với cô thôi. Ta muốn bắt đầu luyện đan rồi. Xem ra hắn còn biết thương Hòa Tiếc Ngọc. Để mà Tiêu Vân tiến vào trúc cơ cảnh, các bạn không cần những dược liệu này, chỉ cần linh dịch là được. Những dược liệu này là để luyện chế Bá Huyết Thánh Đan. Chỉ cần ta phục dụng Bá Huyết Thánh Đan, mượn độ mạnh của Hỗn Độn Thánh Thể, hoàn toàn có thể vượt một đại cảnh giới chiến đấu. Bá Huyết Thánh Đan, ta cuối cùng cũng luyện thành. Không ngờ ta còn có ngày có thể đột phá trúc cơ cảnh. Đa tạ Lý Thế Tử tương trợ. Chuyện nhỏ, lời hứa trước đó ngươi đừng quên. Từ nay về sau, Vạn Minh Thương hội ta lấy ngài làm tôn. Ta nguyện vì ngài dắt ngựa giữ yên. Được, nhớ kỹ lời người nói. Vậy ta xin cáo từ trước. Khủng bố như vậy sao? Lý Quân Dạ,
mới là chân chính thiên tuyển chi tử. Cho thời gian, hắn nhất định sẽ trở thành bá chủ của Thương Huyền Đại Lục này. Đến lúc đó, đừng nói Thiên Võ Tông không đáng nhắc đến, ngay cả Bát Đại Thánh Nhân cũng phải cúi đầu xưng thần. Hắn là một kẻ đan điền bị phế, sao có thể không chỉ biết luyện đan chứ? Hơn nữa cái Trường Thiên Bình kia vẫn là bảo bối chúng ta tặng cho hắn, hay là đòi lại đi? Càn rỡ, đó là hắn cứu mạng ta, đồ xứng đáng được, thằng nhóc nhà ngươi. Thiên Cấn, nhưng mà phụ thân, nếu giúp hắn, chúng ta sẽ phải đối đầu với Thiên Võ Tông. Ta sẽ đem chuyện này bẩm báo lên Thanh Châu Tổng hội. Nếu Thanh Châu Tổng hội ra tay, Thiên Võ Tông sẽ không dám hành động thiếu suy nghĩ. Trong 2-3 ngày tới, ta phải đột phá đến trúc cơ cảnh cửu trọng, thậm chí cao hơn. Trung Mặc Lân, cút ra đây. Ai đó dám xông vào thành chủ phủ, xưng Diệp Thành thành chủ Trung Mặc Lân, bái kiến hai vị đại nhân. Vị này là thập tam trưởng lão Phùng Ngọc Hải của Thiên Võ Tông. Hội trưởng khỏe chứ? Hai đệ tử Thiên Võ Tông bị phế ở xưng Diệp Thành, người có biết không? Nghe nói lập tức phái người đem chúng đến đây cho ta. Sư tôn, Đồ Nhi làm người mất mặt rồi. Sư tôn, người nhất định phải báo thù cho Đồ Nhi. Phương trưởng lão, Lý Quân Gia, cậu đó làm nhục Thiên Võ Tông ta, còn phế bỏ chúng ta. Nếu không giết, uy nghiêm của Thiên Võ Tông ta ở đâu? Hai tiểu phế vật các ngươi, thật sự là làm mất hết mặt mũi của Thiên Võ Tông. Lý Quân Dạ tên cậu đó không biết làm sao, trong thời gian ngắn ngủi mấy ngày, tu vi của hắn lại đạt đến tiên thiên cảnh tam trọng trở lên. Một kẻ đan điền bị phế, mấy ngày đến tiên thiên cảnh. Ngươi lừa ai chứ? Sư tôn, ngàn thật vạn thật, càn rỡ. Ngay cả Phùng sư tôn như vậy, vạn dặm chọn một thiên tung kỳ tài, cũng phải mất mấy trăm năm mới đạt đến tiên thiên cảnh. Một kẻ phế vật, ngươi đang tìm cớ cho mình sao? Đệ tử không dám. Mộ Dung sư huynh, ngươi nói, lời sư đệ nói đều là sự thật, đệ tử không dám lừa dối sư tôn. Trung thành chủ, Lý Quân Dạ hiện đang ở đâu? Theo ta biết, Lý Quân Dạ và phụ thân Lý Viễn Sơn của hắn đã bị đuổi khỏi Lý gia, hiện đang ở trong một căn nhà ở thành phố. Bây giờ dẫn chúng ta đi đi, ta muốn xem cái tên nhóc họ Lý đó có bản lĩnh gì mà dám đối đầu với Thiên Vũ Tông ta. Đệ tử bái kiến sư tôn. Không cần đa lễ. Lý Quân Dạ hiện tại ở đâu? Ngay trong thành, còn dẫn sư tôn qua đó. Người chắc chắn Lý Quân Dạ thật sự đạt tới cảnh giới đại kiếm sư, tuyệt đối chắc chắn. Hắn đã có thể dùng khí ngự kiếm, ngưng tụ kiếm khí từ hư không. Cái này không thể nào. Sư tôn, xin xem. Cái này, đây là Kiều Thiên Huyền Nữ kiếm pháp đã thất truyền từ lâu. Ngươi học được từ đâu? Bẩm sư tôn, chính là Lý Quân Dạ truyền cho con. Mau dẫn ta đi gặp hắn. Trúc cơ cảnh tầng 4 rồi. Tính toán thời gian bên Thiên Vũ Tông chắc cũng có động tĩnh rồi. Về xưng Diệp Thành xem sao. Phương trưởng lão, vị này chính là phụ thân của Lý Quân Dạ, Lý Viễn Sơn. Vị này chính là thập tam trưởng lão của Thiên Vũ Tông, Phùng Ngọc Hải. Các người đắc tội Thiên Vũ Tông, thật là không biết sống chết. Thập tam trưởng lão Thiên Vũ Tông, Lý Viễn Sơn, đây là sư tôn của ta. Hôm nay là ngày giỗ của các người. Cái tên cầu Lý Quân Dạ đâu? Hắn ở đâu? Nơi này thật là náo nhiệt. Xem ra các người đã tìm người giúp đỡ từ trước. Thẩm Vân Thiên của Thiên Huyền Học Viện, hóa ra là Thiên Huyền Học Viện. Ta còn tưởng các người tìm được nhân vật lợi hại nào, chỉ là một cái Thiên Huyền Học Viện cũng dám đối đầu với Thiên Vũ Tông ta. Thiên Vũ Tông dù mạnh cũng không thể không nói lý lẽ. Lý lẽ? Lời ta nói chính là lý lẽ. Ta không quan tâm Phương Thiên Hàn đã làm gì, nhưng ta biết Lý Quân Dạ đối đầu với Thiên Vũ Tông ta nhất định phải chết, ai đến cũng không cứu được hắn. Vậy thì ngươi cứ thử xem, một cái phá tiên cảnh, khẩu khí thật lớn, mau gọi Lý Quân Dạ cút ra đây cho ta. Chẳng lẽ hắn sợ chết nên tự mình bỏ chạy rồi sao? Bỏ lại cha mình ở đây, đúng là đại hiếu tử. Mau giao cái tên nhóc phế vật Lý Quân Dạ ra đây, vẫn còn có thể tha cho các ngươi một mạng. Nếu không thì cơn giận của Thiên Vũ Tông các ngươi không gánh nổi đâu. Ngươi mới là đồ phế vật. Nếu không phải ngươi giống quỳ trên đất cầu xin tha mạng, ngươi đã sớm chết rồi. Ngươi dám trước mặt lão phu sỉ nhục đệ tử của ta, muốn chết. Một cái nguyên anh cảnh tầng 6 còn chưa xứng kêu gào trước mặt ta. Lý Quân Dạ, ngươi đến vừa hay. Hôm nay sư tôn ta ở đây, chính là ngày giỗ của ngươi. Lý Quân Dạ, ngươi phế tu vi của ta, ta muốn ngươi phải trả giá gấp trăm lần. Trúc cơ cảnh tầng 4 có chút thú vị. Cái gì?
Mới có 2 ngày mà đã đạt tới trúc cơ cảnh tầng 4. Xem ra Phương Thiên Hàn nói là thật, tu vi tăng lên nhanh như vậy, chắc chắn có vấn đề. Nếu có thể ép hắn nói ra, ta rất có thể đạt tới kim đan cảnh, thậm chí trở thành cường giả đại thừa. Lý Quân Dạ, ngươi sỉ nhục tông môn ta, phế đệ tử ta, ngươi có biết tội không? Bọn chúng đáng đời. Huyền Thương đại lục lấy cường giả vi tôn, từ xưa đến nay đều là kẻ mạnh ăn thịt kẻ yếu, bọn chúng không được là phế hắn, cũng coi như là giúp Thiên Vũ tông loại bỏ đồ phế vật. Cái gì? Ngươi nói đệ tử của ta là đồ phế vật? Không đúng, ta nói là các ngươi, toàn bộ đều là đồ phế vật, cuồng vọng. Chỉ bằng ngươi mà dám ăn nói ngông cuồng. Hôm nay, xem ngươi làm sao thoát khỏi lòng bàn tay của lão nghiệt như vậy. Vạn Minh Thương hội ta không đến, chẳng phải đáng tiếc sao? Ta còn tưởng là tổng hội Thanh Châu của Vạn Minh Thương hội đến, hóa ra chỉ là Xương Diệp Thành, một cái hội trường nhỏ bé của phân hội. Chỉ bằng ngươi cũng muốn ngăn cản ta? Ta tuy chỉ là hội trưởng của Xương Diệp Thành, nhưng sau lưng ta là Vạn Minh Thương hội. Vạn Minh Thương hội cũng muốn nhúng tay vào sao? Mạc Tiêu Vân ta đã nói sau này sẽ lấy Lý Quân Dạ làm tôn. Cái gì? Các ngươi cam tâm nhận cái tên nhóc con này làm chủ? Không sai, nếu ta nhất quyết động thủ, chỉ bằng ngươi, một nguyên anh cảnh nhất trọng nhỏ bé cản được ta. Ngươi muốn ra tay, Vạn Minh Thương hội sẽ cùng Thiên Vũ tông triệt để khai chiến. Vạn Minh Thương hội còn chưa lọt vào mắt ta, không tin cứ thử xem. Ta, Thiên Huyền học viện, hôm nay Lý Quân Dạ ta bảo vệ chắc chắn. Thiên Huyền học viện muốn bị san bằng sao? Các người lùi xuống, đối phó hắn một mình ta đủ rồi, con kiến nhỏ bé cũng dám minh hoang như vậy. Vậy ngươi có thể thử xem, muốn chết ngang hay chết dọc? Lý Quân Dạ, ngươi thật cuồng vọng. Sư tôn ta là nguyên anh cảnh lục trọng, thực lực như vậy đặt ở bất cứ đâu ở Thanh Châu đều có thể trở thành một phương bá chủ. Ngươi cho rằng ngươi là đối thủ của sư tôn ta sao? Thật là kiến ngắm trời, không tự lượng sức. Kiến ngắm trời, từ này hay đấy, nhưng theo ta thấy, con kiến này là các ngươi. Được, để xem con kiến nhỏ này có bản lĩnh gì mà dám ăn nói ngông cuồng như vậy. Uy áp mạnh mẽ quá, đây chẳng lẽ là thực lực của cường giả nguyên anh cảnh? Không thể tin được, cảnh giới của hắn đang tăng lên điên cuồng, đã đạt đến nguyên anh cảnh rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Ngươi, con kiến nhỏ bé này lại dám dùng cấm dược cưỡng ép tăng cảnh giới. Cho dù ngươi trong thời gian ngắn tăng lên đến trình độ này, so với thực lực nguyên anh trăm năm của ta vẫn còn kém xa. Ta xem ngươi có thể chống đỡ được bao lâu, phải không? Vậy ngươi mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ, ta sẽ chém đầu chó của ngươi như thế nào. Kiếm đến, kiếm đến. Kiếm khí tung hoành 3 vạn dặm, một kiếm ánh hàn, thập cửu châu, một kiếm khai thiên môn. Kiếm thế này sao có thể mạnh như vậy? Không thể nào. Phá. Sư tôn, không sao chứ? Ngay cả một kiếm của ta cũng không đỡ được, ngươi còn dám cuồng vọng sao? Thiên Vũ tông ta có chuẩn thánh, cường giả, cho dù ngươi có thể giết ta, chuẩn thánh thì sao? Thánh nhân ta cũng chém. Các ngươi cũng đi cùng đi. Đứng lại, ta đều bị ép buộc. Đừng giết ta. Về đem tất cả tài nguyên của thành chủ phủ đều đưa tới đây. Vâng. Cảm tạ viện trưởng Thẩm, hội trưởng Mạc Nghĩa khí tương trợ, Mạc Sĩ Đan Vong, tộc trưởng Lý khách khí rồi. Lý công tử khiến chúng ta mở mang tầm mắt. Viện trưởng Thẩm quá khen rồi. Lý công tử hiện tại cần sự giúp đỡ gì, cứ việc nói. Thiên Huyền học viện ta nhất định dốc toàn lực tương trợ. Ta cần linh thạch, số lượng lớn linh thạch. Được, ta lập tức chuẩn bị 5 triệu linh thạch. Vạn Minh Thương hội 8 triệu linh thạch. Đa tạ hai vị tiền bối. Tộc trưởng, vừa nhận được tin tức xác thực, trưởng lão Thiên Vũ tông đi tìm Lý Quân Dạ, kết quả bị Lý Quân Dạ một kiếm chém chết. Cái gì? Thiên Vũ tông phái đến trưởng lão nào? Sư tôn của Phương Thiên Hàn, thập tam trưởng lão Phùng Ngọc Hải. Nghe nói là nguyên anh cảnh lục trọng đó. Nguyên anh cảnh lục trọng bị Lý Quân Dạ một kiếm chém chết.
Vậy chẳng phải nói Lý Quân Dạ đã đạt đến Nguyên Anh cảnh thất trọng trở lên rồi. Cái tên đan điền bị phế này, hắn tu luyện kiểu gì vậy? Chẳng lẽ chúng ta đuổi Lý Viễn Sơn phụ tử ra khỏi Lý gia? Lý gia thật sự đã bỏ lỡ một cơ hội quật khởi tuyệt vời sao? Một mình hắn mạnh thì mạnh đến đâu? Hắn bây giờ đã kết oán triệt để với Thiên Vũ Tông. Thiên Vũ Tông sẽ không bỏ qua cho bọn họ chắc chắn phải chết. Hai vị trưởng lão, Thập Tam trưởng lão bị người giết ở Xương Diệp Thành. Cái gì? Thập Tam trưởng lão đã là Nguyên Anh cảnh lục trọng, ở Thiên Huyền Quốc ai có thể giết ông ta? Bất kể là ai ở Thanh Châu dám đối đầu với Thiên Vũ Tông ta, vậy thì phải trả giá đắt. Một kẻ đan điền bị phế lại có thể giết Thập Tam trưởng lão, hắn nhất định có pháp bảo chế thắng. Vị trưởng lão nào nguyện ý đến Xương Diệp Thành điều tra chuyện này? Bắt hắn về cho ta xin đi. Lục trưởng lão đi. Cũng quá coi trọng tên nhóc đó rồi. Lục trưởng lão đi chắc chắn tóm gọn. Hắn đắc ý không được mấy ngày đâu, không được khinh địch. Ta sẽ phái cao thủ ẩn thế giúp ngươi. Hắn chắc chắn phải chết. Vâng. Đến lúc đó, có 1 triệu linh thạch do thành chủ phủ gửi đến, Vạn Minh Thương hội 8 triệu linh thạch, Học viện Thiên Huyền 5 triệu linh thạch. Những linh thạch đó đủ để ta tu luyện đến kim đan cảnh rồi. Ngày mai vật liệu bày trận đến, ta sẽ bày trận pháp. Cho dù kim đan cảnh đến, cũng phải ôm hận. Lý công tử, đây là tất cả vật liệu mà ngài cần, tất cả đều ở trong càn khôn giới rồi, vất vả cho ngươi rồi. Lý thế tử, vật liệu này dùng để bày trận sao? Biết một chút. Lý thế tử thật là lợi hại. Không chỉ kiếm thuật đáng sợ, ngay cả thuật bày trận cũng rất tinh thông, khiến lão phu phải thán phục. Mạc hội trưởng quá khen. Lý thế tử, ta có một thỉnh cầu nhỏ, không biết Lý thế tử có thể đồng ý không? Xin nói. Ta muốn để Tử Yên đi theo Lý thế tử tu luyện, để Lý thế tử chỉ điểm cho nó. Ta nhất định sẽ nghe lời. Được. Phải đợi ta giải quyết xong Thiên Vũ Tông đã. Tuyệt vời. Lẽ nào vị này chính là chàng trai đó sao? Đây chính là Lý thế tử mà ta đã nói với người. Quả nhiên anh dũng phi phàm. Ngay cả Phùng Ngọc Hải của Thiên Vũ Tông cũng có thể một kiếm chém chết. Lợi hại, lợi hại. Lý thế tử, đây là nhị trưởng lão của Tổng hội Vạn Minh Thương hội Điền Vạn Hiền. Điền trưởng lão quá khen rồi. Điền trưởng lão là kim đan nhị trọng cảnh, cảnh giới cao nhất. Chỉ cần Điền trưởng lão ở đây, Thiên Vũ Tông không đáng nhắc đến. Yên tâm, không bao lâu nữa Thiên Vũ Tông sẽ bị ta dẫm dưới chân. Thật có khí phách. Thật muốn xem ngay bây giờ đám lão già của Thiên Vũ Tông biểu cảm sợ hãi. Viện trưởng Thẩm, Liễu cô nương đến rồi. Lý tiên sinh, linh thạch mà ta hứa cho Lý công tử đã mang đến rồi. Đa tạ viện trưởng Thẩm. Quân dạ, phụ thân. Viện trưởng Thẩm, Liễu cô nương, các người đến rồi. Lý công tử, 5 triệu linh thạch mà cậu cần, ta đã đưa cho Lý tiên sinh rồi. Đa tạ viện trưởng Thẩm. Sau này nếu có gì cần, ta nhất định toàn lực ứng phó. Lý công tử khách sáo rồi. Nếu Lý công tử không chê, ta để Bộ Tuyết ở lại đây, cũng tiện cho Bộ Tuyết thỉnh giáo kiếm đạo với Lý công tử. Cái này có gì không được chứ? Trong sân chúng ta có mấy gian phòng, Liễu cô nương cứ ở lại. Đa tạ Lý ba phụ. Học viện bên kia còn chút việc, ta về trước đây. Bộ Tuyết, còn cứ ở lại đây, cùng Lý công tử tu luyện cho tốt, tuyệt đối không được lười biếng. Vâng, sư tôn. Lý công tử, gần đây ta có chút lĩnh ngộ về kiếm đạo, không biết có thể chỉ điểm 1 hay không? Hôm nay nghỉ ngơi trước, ngày mai nói sau. Sử dụng tiềm năng của cô tấn công ta. Được. Cô ra tay không đủ quyết đoán. Chân khí kiếm pháp ở chỗ tâm ý hợp nhất. Ý và khí hợp, khí và kiếm hòa, mới có thể khí ngự kiếm, nhân kiếm hợp nhất. Hãy lĩnh ngộ cho tốt. Ta đi tu luyện đây. Bày trận pháp ở đây thôi. Trận này tên là Chu Tiên kiếm trận. Một khi khởi động, cho dù là Đại La Kim Tiên đến, cũng phải bỏ mạng ở đây. Kẻ nào đã giết trưởng lão Thiên Vũ Tông ta? Là Lý Quân Dạ của Lý gia. Lý Quân Dạ, thực lực của Thập Tam trưởng lão đã đạt đến Nguyên Anh cảnh lục trọng như vậy, nhìn khắp Thiên Huyền Quốc
Cũng không có mấy người có thể chống lại Lý Quân Dạ này. Rốt cuộc là lai lịch gì? Lý Quân Dạ này vốn là thế tử Lý gia, bị đệ tử Thiên Vũ Tông Phương Thiên Hàn phế bỏ đan điền, nhưng tu vi của hắn không lùi mà tiến, trong vòng nửa tháng đã tăng lên đến trúc cơ cảnh. Nửa tháng, từ một tên nhóc trở thành trúc cơ cảnh. Chuyện này thật là chưa từng nghe thấy. Người này ở đâu? Tôn thượng, Lý Quân Dạ này hiện đang ở trong thành, nhưng Vạn Minh Thương Hội và Thiên Huyền Học Viện đều muốn bảo vệ trưởng lão Thiên Võ Tông ta. Đừng nói là Vạn Minh Thương Hội và Thiên Huyền Học Viện, cho dù là cả Huyền Thương Đại Lục cũng không bảo vệ được hắn. Muốn học kiếm, trước tiên phải học ngưng tụ kiếm khí. Cái gọi là kiếm khí chính là tiên thiên nhất khí. Kiếm tu dùng pháp này ngưng kết thành hạo nhiên chính khí, lật sông đảo biển, hủy vật thương nhân, dễ như trở bàn tay. Thiên Võ Tông Ngô Tuyệt Phong đến đây đòi mạng, đến cũng nhanh đấy. Người chính là Lý Quân Dạ, chính là giết trưởng lão Thiên Võ Tông ta, đáng tội chết. Còn không bao buông tay chịu trói. Buông tay chịu trói, chỉ bằng ngươi. Lý Quân Dạ, đây chính là Lục trưởng lão Thiên Võ Tông. Lần trước ngươi may mắn giết được Thập Tam trưởng lão, nhưng trước mặt Lục trưởng lão, ngươi chẳng qua chỉ là con kiến. Trung Mặc Lân, ta tha cho ngươi một mạng, ngươi lại không tiếc mạng. Nếu ngươi muốn chết như vậy, ta sẽ tiễn ngươi một đoạn đường. Không ngờ cảnh giới của ngươi lại tăng lên, lại đạt tới Nguyên Anh nhất trọng. Ta cho ngươi cơ hội cuối cùng, mau cút về, chịu phạt. Ngô Tuyệt Phong, ngươi cũng sống mấy trăm tuổi rồi, lấy lớn hiếp nhỏ thì tính là bản lĩnh gì? Điền Vạn Hiền, không ngờ Vạn Minh Thương Hội lại phái người đến chống đỡ, thật là để mặt hắn. Bớt nói nhảm, qua ai của ta. Điền Vạn Hiền, ta khuyên ngươi đừng xen vào chuyện người khác. Nếu ta cứ muốn xen vào thì sao? Ngươi lại đột phá đến kim đan cảnh tam trọng. Cái gì? Cái gì? Kim đan cảnh tam trọng? Bây giờ biết thì sợ rồi chứ gì. Điền trưởng lão, ngươi không phải đối thủ của hắn, để ta vạn sự cẩn thận, chớ nên khinh địch. Là một kim đan cảnh tam trọng, đối phó hắn ta vẫn có dư. Ta đã tốn cả trăm năm mới từ Nguyên Anh cảnh vượt qua đến kim đan cảnh, chỉ bằng cái thằng nhóc như ngươi còn muốn vượt cấp khiêu chiến, thật là ếch ngồi đáy giếng. Vậy thì mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ đi. Đây là Chu Tiên kiếm trận. Thiên Võ Tông phái cao thủ ẩn thế đến tham gia trợ trận. Nếu hắn hiện thân, cho dù các người hợp lại cũng không có cơ hội lật mình. Ai sốt ruột muốn chết vậy? Cao thủ ẩn thế do Hầu trưởng lão phái đến lại thực sự đến rồi. Khó trách hống hách như vậy. Thì ra là có cao thủ ẩn thế trợ trận. Người này cũng là cao thủ, thật đáng sợ. Xem ra Lý công tử lại gặp nguy hiểm rồi. Sợ rồi à? Nếu hai ta liên thủ thì toàn bộ người ở đây đều phải chết. Thuộc hạ hộ giá chậm trễ, xin công tử thứ tội. Cái gì? Ngươi là thuộc hạ của hắn? Thật là có mắt như mù, đến người cũng không phân biệt được. Không cần đa lễ, đứng lên đi. Ngươi không nhầm chứ? Ngọc bội này không phải Hầu trưởng lão phái người đến sao? Chủ nhân, cao thủ ẩn thế mà bọn chúng tìm đến giúp đỡ, ta đã giải quyết trên đường rồi. Cái gì? Chủ nhân, các người, cho dù ngươi có tu vi độ kiếp cảnh thì sao? Ngươi dám giúp hắn chính là đối đầu với toàn bộ Thiên Võ Tông chúng ta. Thiên Võ Tông chúng ta có cường giả chuẩn thánh tọa trấn, đến lúc đó bảo đảm ngươi chết không có chỗ chôn. Sao? Ngươi sợ rồi à? Sợ gì chứ? Cho dù ngươi có hỗ trợ, chỉ là ngươi cũng chỉ là phế nhân đan điền bị phế. Phế vật như vậy lấy gì kích hoạt kiếm trận? Ai nói cho người biết kích hoạt cần dùng đan điền? Ta lấy máu ta kích hoạt kiếm trận. Trận khai. Vạn Kiếm Quy Tông. Ngô Tuyệt Phong lại cứ như vậy mà chết. Kiếm trận này cho dù kim đan cảnh cửu trọng đến cũng phải bỏ mạng tại đây. Ngô Tuyệt Phong chết rồi, Thiên Võ Tông bên kia nhất định sẽ phái trưởng lão càng mạnh hơn ra tay. Nghe nói đại trưởng lão Thiên Võ Tông Hầu Bình đã đạt tới tu vi bán thánh, tông chủ càng đạt tới chuẩn thánh, có cao nhân sau lưng Lý công tử, chúng ta còn sợ gì Thiên Vũ Tông nữa. Lý công tử của thật là tuyệt thế vô song. Điền trưởng lão, công lực của ta vẫn chưa khôi phục. Muốn đối phó với Thiên Vũ Tông, ta cần Vạn Minh Thương Hội của các ngươi hai thứ. Công tử cứ nói đừng ngại, Càn Khôn Cung và Hiên Viên Tiễn, hai bảo vật này là Trấn Thế Chi Bảo được Vạn Minh Thương Hội đời đời truyền lại. Tuy nhiên, đã 500 năm, không ai kéo được Càn Khôn Cung. Ta muốn thử một chút. Người có thể kéo được Càn Khôn Cung, ta nắm giữ thần giai công pháp, Phá Quân Tiễn Quyết. Ta nghĩ có thể thúc đẩy Càn Khôn Cung. Cái gì?
Ngươi còn có thần giai công pháp. Siêu thần cấp ta cũng có. Ta càng ngày càng không hiểu ngươi. Khí thế bao trùm thiên hạ của ngươi, ngay cả trên người Thiên Huyền Thánh Tôn, ta cũng chưa từng thấy. Ta chỉ có thể nói với các người, ta đã có một giấc mộng lớn. Trong giấc mơ, ta độc đoán vạn cổ, dẫm nát tinh hà. Giờ ta tỉnh lại, ta không còn là Lý Quân Dạ năm xưa nữa. Đại trưởng lão, hồn đăng của Lục trưởng lão đã tắt. Cái gì? Lục trưởng lão đã chết? Sao lại thế này? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì ở Xương Diệp Thành? Lục trưởng lão là kim đan cảnh tam trọng, ai có thể giết hắn? Nghe nói có cao nhân đứng sau giúp hắn. Ngoại viện mà đại trưởng lão phái đi đã bị vị cao nhân đó giết chết. Xem ra đối thủ chúng ta gặp phải không đơn giản. Ngay từ đầu chúng ta đã đánh giá thấp hắn. Tam trưởng lão, lần này ngươi dẫn theo vài vị trưởng lão độ kiếp cảnh đến Xương Diệp Thành, nhất định phải làm rõ chuyện gì đã xảy ra. Vâng. Tộc trưởng, vừa nhận được tin, Lục trưởng lão Thiên Vũ Tông Ngô Tuyệt Phong đi tìm Lý Quân Dạ, kết quả cũng bị hắn một kiếm chém chết. Đó là kim đan cảnh cường giả đó. Kim đan cường giả đều bị Lý Quân Dạ chém chết. Lý Quân Dạ này rốt cuộc là cảnh giới gì? Thật đáng sợ. Chẳng lẽ hắn thật sự có thể một mình diệt cả Thiên Vũ Tông sao? Không thể nào, Thiên Vũ Tông có chuẩn thánh tọa trấn. Lý Quân Dạ, hắn tuyệt đối không phải đối thủ của chuẩn thánh. Việc ta bảo ngươi điều tra thế nào rồi? Chủ nhân, đã tìm thấy sư muội phản bội ngài. Nàng ta chính là tông chủ hiện tại của Thiên Vũ Tông. Thật là oan gia ngõ hẹp. Ta tu luyện thêm một thời gian nữa, phế nàng ta dễ như trở bàn tay. Thần Tôn, trả cái này lại cho ngài. Ngươi bị thương rồi. Không sao, ngươi hãy yên tâm dưỡng thương. Những việc còn lại giao cho ta. Vâng. Đã đến lúc lấy lại thứ thuộc về ta. Lý công tử, đây là Phúc Dương, đại trưởng lão của Vạn Minh Thương hội chúng ta, một cường giả độ kiếp cảnh cửu trọng. Lý công tử đã lâu ngưỡng mộ đại danh với nguyên anh cảnh nhất trọng, giết kim đan cảnh tam trọng. Thật là xưa nay chưa từng có, về sau cũng không ai sánh bằng. Thật bội phục. Phúc trưởng lão quá khen. Không biết thứ ta cần, Điền trưởng lão đã mang đến chưa? Ngươi xem. Quả nhiên là Càn Khôn Cung và Hiên Viên Tiễn. Đa tạ. Sau khi ta diệt Thiên Vũ Tông, Vạn Minh Thương hội có thể tự mình đến Thiên Vũ Tông chiếm đoạt tài nguyên. Ta nhận được tin, bên Thiên Vũ Tông đã có động tĩnh. Tam trưởng lão Thiên Vũ Tông, Phòng Mãn Lâu, đang dẫn theo vài vị trưởng lão độ kiếp cảnh đến đây. Muộn nhất ngày mai sẽ đến Xương Diệp Thành. Phòng Mãn Lâu này là cường giả độ kiếp cảnh cửu trọng. Phúc trưởng lão có thể ngang tài ngang sức với hắn, vậy nên xin Lý công tử yên tâm. Muộn nhất tối mai, ta muốn bọn chúng hữu khứ vô hồi. Ta và Phong Mãn Lâu một đối một, hiểu chết về tay ai còn chưa biết. Nếu ba chúng ta liên thủ, Phong Mãn Lâu chắc chắn chết rồi. Khúc trưởng lão, người có biết tìm linh mạch ở đâu không? Nếu tìm được linh mạch, cảnh giới của ta sẽ tăng nhanh hơn. Linh mạch là thứ cực kỳ khan hiếm, một khi bị phát hiện, chắc chắn sẽ bị các đại thế lực tranh giành. Linh mạch hiện đã biết đều bị các đại thế lực chiếm giữ. Theo ta được biết, dãy núi Vạn Thú có linh mạch, nhưng yêu thú bên trong quá mạnh nên không ai dám vào tìm kiếm cả. Vạn Thú Sơn, ta biết rồi. Người chính là Lý Quân Dạ. Lại tới mấy tên muốn chết. Lý Quân Dạ, người giết hai trưởng lão Thiên Vũ Tông ta, làm nhục tông môn. Ta và tam trưởng lão ở đây sẽ không để ngươi làm càn. Ngô Tuyệt Phong tới cũng nói như vậy. Bây giờ đã bị ta luyện hóa rồi, các người cũng sẽ bị ta luyện hóa, giúp ta tăng tiến cảnh giới. Khẩu khí thật lớn. Chỉ là nguyên anh cảnh bát trọng. Lục trưởng lão, chắc không phải người giết chứ? Gọi giúp đỡ của ngươi ra đây. Phòng Mãn Lâu, lão phu tới gặp ngươi. Phúc Dương, thì ra là ngươi. Xem ra Lục trưởng lão hẳn là do ngươi giết. Không, Ngô Tuyệt Phong không phải ta giết, mà là Lý công tử giết. Không thể nào. Một tên nguyên anh cảnh bát trọng nho nhỏ tuyệt đối không thể là đối thủ của Lục trưởng lão. Khúc Dương, ta khuyên ngươi đừng xen vào việc của người khác. Lý Quân Dạ, ngày này năm sau chính là ngày giỗ của ngươi. Phòng Mãn Lâu, đối thủ của ngươi là ta. Các ngươi lui ra để ta. Lý công tử, Phòng Mãn Lâu nhưng là độ kiếp cảnh cửu trọng, không thể lơ là. Ta biết rồi. Chỉ bằng ngươi muốn đánh bại tam trưởng lão, trước hết phải qua cửa ải của ta. Còn có ta. Đừng vội, từng tên một đều phải chết.
Càn Khôn Cung. Lấy cả Càn Khôn Cung ra rồi. Càn Khôn Cung đã 500 năm, chưa có ai kéo được. Ta không tin tên tiểu tử này. Có thể kéo được Càn Khôn Cung, ta sẽ cho các người mở mang tầm mắt. Không ngờ cả đời ta còn có thể thấy Càn Khôn Cung được kéo ra. Càn Khôn Cung của nhiên uy lực to lớn, vậy mà có thể biểu sát hai cường giả độ kiếp cảnh. Lý Quân Dạ, người giết trưởng lão Thiên Vũ Tông ta, tội ác tày trời, trời đất khó dung. Ta cho ngươi cơ hội cuối cùng, ngoan ngoãn trói tay chịu trói, theo ta về tông môn. Vậy phải xem ngươi có bao nhiêu cân lượng đã. Vậy thì xem là Càn Khôn Cung của ngươi lợi hại, hay là Hỗn Nguyên Kim Trung Cháo của ta mạnh hơn. Đây chính là một trong tam tuyệt của Thiên Vũ Tông, Hỗn Nguyên Kim Trung Cháo sao? Vậy thì để bá đao của ta tới gặp Hỗn Nguyên Kim Trung Cháo của ngươi, nhất đao chạm. Lý công tử, Hỗn Nguyên Kim Trung Cháo này thật sự quá lợi hại, ngươi không phải đối thủ của hắn, mau chạy đi. Ta đã nói rồi, ta muốn hắn có đi không có về. 300 năm công lực của ta, há là một tên tiểu tử lông bông như ngươi có thể phá được. Cho dù ngươi có Càn Khôn Cung thì đã sao? Chẳng phải vẫn ngoan ngoãn chịu chết hay sao? Lý công tử, ngươi mau đi đi, trưởng lão còn có thể trì hoãn một lúc. Hôm nay các ngươi ai cũng đừng hòng đi. Xem ra chỉ có thể dùng chiêu này rồi. Khúc trưởng lão, Hiên Viên Tiễn. Hiên Viên Tiễn. Bàn cổ chưa phân thiên địa loạn, miệu miệu bang bang vô nhân kiến. Tự tổng bàn cổ phá hồng mông, khai tịch thanh trọc. Hiên Viên Tiễn. Đây là Hiên Viên Tiễn Quyết. Chết rồi. Thật là mở mang tầm mắt. Lý công tử vậy mà một mũi tên bắn chết độ kiếp cửu trọng thiên. Thương huyền đại lục ta sắp thay đổi rồi. Đại trưởng lão, không xong rồi. Hồn đăng của tam trưởng lão tắt rồi. Cái gì? Mau triệu tập trưởng lão đại điện nghị sự. Tam trưởng lão cùng bát trưởng lão, cửu trưởng lão đều chết ở Xương Diệp Thành. Xem ra Xương Diệp Thành bên kia xảy ra chuyện lớn rồi. Tông chủ đang bế quan trùng kích thánh cảnh. Chúng ta tuyệt đối không thể quấy rầy. Tình hình Xương Diệp Thành bên kia không rõ, có thể giết tam trưởng lão, chứng tỏ bên kia ít nhất có cường giả độ kiếp cảnh thất trọng trở lên. Hay là chúng ta phái người âm thầm dò xét tình hình. Sau khi hiểu rõ rồi, tái thẩm định. Tình hình địch chưa rõ, nếu cứ liều lĩnh xông vào, chắc chắn sẽ chịu thiệt. Tứ trưởng lão, vậy ngươi hãy đi Xương Diệp Thành một chuyến, chủ yếu điều tra. Vâng, cha. Con cần phải đi xa một chuyến, đại khái cần vài ngày. Thiên Vũ Tông chắc chắn sẽ tìm đến. Cha hãy đến Vạn Minh Thương Hội ở đó sẽ có cường giả bảo vệ cha. Con muốn đi đâu? Vạn Thú Sơn, Vạn Thú Sơn. Không được, quá nguy hiểm. Vạn Thú Sơn tuy có linh mạch, nhưng yêu thú bên trong cực kỳ hung hiểm. Đến nay chưa có ai sống sót ra khỏi đó. Ngay cả bán thánh cũng không dám dễ dàng đặt chân tới. Không cần lo lắng, ta có Càn Khôn Cung và Hiên Viên Tiễn. Nhưng mà ta phải tìm được linh mạch. Ta cần nó để nâng cao một đại cảnh giới. Được, vạn sự cẩn thận. Quân Dạ, cái này cho người. Chỉ cần ta thúc đẩy linh lực, ngàn dặm xa nó cũng sẽ sáng lên. Thiên Vũ Tông vừa có động tĩnh, ta sẽ lập tức báo cho người. Được. Đợi ta trở về. Trần trưởng lão đã nhận được tin, Lý Quân Dạ đang đến Vạn Thú Sơn tìm linh mạch. Chúng ta sao không nhân cơ hội này đặt bẫy, đánh từng người một. Hơn nữa, ta biết một điểm yếu chí mạng của người Lý gia. Ngươi vì sao lại tốn công tốn sức giúp người ngoài đối phó với Lý gia các ngươi? Bọn họ đã bị đuổi khỏi Lý gia rồi. Lý gia lấy họ làm sỉ nhục. Kẻ dám sỉ nhục Thiên Vũ Tông tuyệt đối không thể sống. Được. Tuy nhiên,
Vạn Thú Sơn vốn dĩ chỉ có vào mà không có ra, cứ để Lý Quân Dạ này tự đi chịu chết. Chúng ta đến Vạn Minh Thương hội, diệt sạch đám tiểu nhân dám chống đối Thiên Vũ Tông này, bọn tép diêu, diệt gọn một mẻ. Nhìn từ thế núi ở đây, linh mạch chắc là ở phía dưới rồi. Yêu thú bán thánh sao? Nếu dùng bá huyết thánh đan, cộng thêm Càn Khôn Cung và Hiên Viên Tiễn, ước chừng có thể tiêu diệt nó. Lý Trường Tiên kia có đáng tin không? Hắn bị Lý Viễn Sơn tát trước mặt mọi người, hận hai cha con bọn họ thấu xương. Không thể giả được, hắn có điều kiện gì? Muốn gia nhập Thiên Vũ Tông? Thật nực cười. Một gia tộc hạng bét lấy đâu ra mặt mũi? Đã nói tử huyệt của Lý gia chưa? Lý trưởng lão, nói cho ta biết, tử huyệt của Lý gia các ngươi là gì? Ở huyệt Thái Ất. Đây là nơi yếu nhất của người Lý gia chúng ta, nhất định có thể giết chết Lý Quân Dạ. Theo ta được biết, người mạnh nhất trong Xương Diệp Thành hiện tại là Khúc Dương, độ kiếp cảnh cửu trọng. Với thực lực của đại trưởng lão, bắt hắn tuyệt đối không vấn đề. Trời thấy hậu bình ta, nhật nguyệt vô quang, đất thấy hậu bình ta, cỏ cây không mọc, người thấy hậu bình ta, 9 phần chết, không sống nổi. Đại trưởng lão tuyệt đối là dưới tiên nhân thì ngài vô địch. Trên tiên nhân, một đổi một đấy. Vạn Minh Thương hội dám chống đối với Thiên Vũ Tông ta, vậy thì phải trả giá bằng báu. Vào thành. Khúc Dương, cút ra đây cho ta. Hậu Bình, ngươi lại đích thân đến đây. Khúc Dương, ngươi dám chống đối Thiên Vũ Tông ta, nếu ta không đến, Thiên Vũ Tông ta còn mặt mũi nào nữa? Các ngươi ức hiếp người ta trước. Vạn Minh Thương hội ta tuyệt đối sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Vậy thì ngươi cứ chờ chết đi. Ngươi dám chống đối Vạn Minh Thương hội, ngươi muốn đồng quy vu tận sao? Vạn Minh Thương hội còn con, ta chưa từng để vào mắt. Hầu Bình, nạp mạng. Lên cùng nhau. Ta cản hắn. Các người mau đi đi. Thiên Vũ Tông sắp xong đời rồi. Tiếc là ngươi không thấy được. Dám đối đầu với Thiên Vũ Tông ta, một chữ chết. Lý Quân Dạ, lão cha phế vật của hắn đâu? Giao ra đây, ngươi đừng hòng. Đây là linh mạch thượng phẩm, luyện hóa linh mạch này ta nhất định thành thánh. Lại không thấy bán thú cấp yêu thú nào cả. Kệ đi, ta luyện hóa trước đã. Đã 3 ngày rồi, Lý Quân Dạ vẫn chưa có tin tức. Chắc là chết ở Vạn Thú Sơn rồi. Tên tiểu bối bị phế đan điền, lại dám không biết sống chết mà đến Vạn Thú Sơn. Thật là tự tìm đường chết. Nếu thằng nhóc đó có cao nhân giúp đỡ, liệu có thể may mắn sống sót không? Có nên chúng ta đến cửa vào Vạn Thú Sơn chặn hắn lại không? Không cần. Nếu Lý Quân Dạ còn sống, hắn nhất định sẽ tự tìm đến. Nếu hắn không đến, nhất định là chết rồi. Chờ thêm vài ngày nữa, nếu hắn không xuất hiện, thì giết lão cha phế vật của hắn. Khi nào tông chủ có thể bước vào thánh cảnh? Bây giờ, chúng ta đã hoàn toàn xé rách mặt với Vạn Minh Thương hội. Họ truyền tin đến, chuẩn bị khai chiến. Sợ gì chứ? Bọn họ không có cường giả thánh cảnh. Nếu thật sự khai chiến, sợ rằng kẻ chết sẽ là bọn họ. Liễu cô nương đuổi theo rồi. Lý công tử cũng vẫn chưa về. Chẳng lẽ là ta tin Lý công tử, hắn nhất định sẽ trở về. Lý công tử, người đã về rồi. Bị động vật làm chậm trễ mấy ngày. Sao vậy? Những người khác đâu? Đều là Thiên Vũ Tông. Sư phụ và Khúc trưởng lão bị Hầu Bình giết. Cha người bị bắt đi rồi. Liễu cô nương đi cứu cha người. Sợ rằng cái gì? Lý Quân Dạ đến đòi mạng.
Ngươi lại có thể sống sót ra khỏi Vạn Thú Sơn. Ta thấy nhất định là sợ, nên không vào trong rồi. Còn lấy cái đầu giả đến báo thù. Giả vờ cái gì? Ngươi chỉ là một đứa phế vật thôi. Giao cha ta và Liễu cô nương ra đây. Phế vật. Ngươi giết trưởng lão Thiên Vũ Tông ta, chính là đường chết. Hôm nay người đã đến đây thì đừng hòng rời đi. Chỉ bằng mấy đứa phế vật các ngươi. Hôm nay ta muốn xem thử đứa phế vật như người có bao nhiêu bản lĩnh thật sự. Cái này, sao lại thế này? Độ kiếp Kiều Trọng bị một trường đánh chết. Ngươi là cường giả bán thánh. Bán thánh cũng chỉ là con kiến hồi thôi. Ngươi nhập thánh rồi, chẳng lẽ ngươi thật sự đánh bại yêu thú Vạn Thú Sơn? Động vật đó chẳng khác gì các ngươi, diệt nó dễ như trở bàn tay. Dù ngươi nhập thánh rồi, ngươi cũng không phải đối thủ của tông môn chúng ta. Thiên Vũ Tông các ngươi làm ác nhiều điều, hoành hành bá đạo. Hôm nay ta thay trời hành đạo, diệt Thiên Vũ Tông các ngươi. Diệt tông, thật là cuồng vọng đến cực điểm. Đứa phế vật chỉ biết dựa vào thuốc, có tư cách gì? Phế vật à? Còn thật sự tưởng ta là Lý Quân Dạ bị phế đan điền sao? Xem ra các người thật sự là một đứa phế vật không có não. Tông chủ các người không nói cho các người biết ta là Vạn Cổ Thần Tôn. Trở lại nhân gian sao? Vạn Cổ Thần Tôn gì chứ? Đứa phế vật lông còn chưa mọc đủ. Ngươi tưởng như vậy là có thể khiến chúng ta coi trọng ngươi sao? Kiến hôi mãi mãi chỉ là kiến hôi. Vậy ta sẽ cho các người nếm thử cái tát của kiến hôi. Cho các người thêm một cơ hội. Giao cha ta và Liễu cô nương ra đây. Tông chủ đến rồi. Tông chủ xuất quan rồi. Biết điều đi, mau quỳ xuống nhận lỗi. Tông chủ có lẽ sẽ cho ngươi toàn thây. Đây là ngày chết của ngươi. Ai dám ở Thiên Vũ Tông ta làm càn? Được cứu rồi, được cứu rồi. Tông chủ cứu chúng ta với. Người chết chắc rồi. Dạ ai? Lại thật sự đột phá đến thánh cảnh rồi. Tiếc là vẫn chỉ là đứa phế vật. Cuối cùng cũng gặp được rồi. Sư huynh người vẫn đến. Cái gì? Tông chủ lại là sư muội của phế vật này. Có ta ở đây, cô vĩnh viễn chỉ có thể bị ta dẫm dưới chân. Ngươi dám nói năng bừa bãi. Ngươi chẳng hay ngươi chỉ là ánh sáng đom đóm. Sao dám tranh giành hào quang với vầng trăng trên trời? Ngươi, một tông chủ nho nhỏ của Thiên Vũ Tông, còn hào quang của vầng trăng không bằng 1/1000 của Vạn Cổ Thần Tôn ta. Chỉ bằng bản lĩnh của ngươi lại chết dưới tay ta, là vinh hạnh của ngươi. Kẻ chết chỉ có thể là ngươi. Cuồng vọng. Một thân thể bị phế đan điền, tu luyện vài tháng mà muốn sánh ngang với tu vi hàng vạn năm của ta. Tìm chết. Lần trước để ngươi may mắn chạy thoát, lần này ta sẽ cho ngươi hồn phi phách tán. Diệt cho ta. Sao có thể? Ta đã nói, ta sẽ lấy lại tất cả những gì thuộc về ta, bao gồm cả linh lực của ta. Ngươi lại mạnh như vậy, ngươi sẽ mãi mãi bị dẫm dưới chân. Nếu vậy thì cùng chết. Thiên Địa Huyền Tông, Vạn Vô Bản Căn, Quảng Tu Ức Kiếp, muốn học ta, chứng ngộ thần thông. Chết đi. Gia đình ta ở phía sau. Quân Dạ, ngươi đến rồi. Lý công tử.
Thiên Vũ Tông giết trưởng lão Vạn Minh Thương Hội. Hôm nay Vạn Minh Thương Hội đến tuyên chiến.